Bonjour à tous, est-ce que vous êtes chaud pour Mortal Kombat ce soir? All right, welcome everybody. You are currently watching UFA 2023, the one European major stop in the Mortal Kombat 1 Pro competition. You are currently watching the one and only talented RZA before you, introducing this show to the wonderful French crowd. But my name is Ketchup and I'm joined by the Eternal Mustard. I am so happy to be back commentating a top 8 of this scale for major tournaments in EU for Mortal Kombat 1. This has been a fantastic event so far. Of course, we are here in Paris, France, where many a player has taken the trip overseas, for many over a smaller sea for some, and sometimes a bus, who knows, whatever. Loads of players have gathered together, and we have now the top 8 ready to go. And this is our first player, hometown French, real representation here in the top 8, Axstar with that Reiko. Now, we've been talking to a lot of people over the weekend, and the general consensus is, right, this is the French player to watch. You know, he's doing the most success online in the French leagues, that Reiko looking strong, and here he is, winners top 8 with a commanding performance.
have been really like just beefing up this weekend, and after the gameplay I'm really beginning to see why. But we'll be facing off against MK Javier from Spain, making his offline major debut with Scorpion, who many have been saying recently quite a bottom tier, making him look positively fantastic. And if he has the ability to get Scorpion all the way to that #1 spot, the tier lists, I can see them already, but we are moments away from reaching that point. 2 players, we have 6 left to go. And this winner's side on its own is unbelievably savage, because if I'm thinking of the next player, I don't have it in my head. We'll wait and see who steps up. But I'm not going to spoil it. In case you're unsure, we're going to have a look. Number 3, Kanamani. This prodigy-like player who from even a young age was just grinding, and has reached, again, I believe, an offline major debut. Winner's side top 8, was able to defeat King Gambler off stream 3-2, close last round. I mean, it was unbelievable. Yeah, and a true prodigy of the online realm, but coming here to the first offline major and looking really strong. But I'll tell you what, immediately, who is not a newcomer to the offline space and just, I suppose, in-person tournaments in general, none other than the man himself, Tekken Master from Bahrain, Middle East. I mean, he is a household name in the NetherRealm scene by now. We haven't had the chance to see Tekken Master compete for a few years. Hasn't really been able to make the travel in general, but back to full strength here. Winners top 8, looking pretty much unstoppable along the way. I'm going to say it, this is a very difficult top 8 to call, and just so you know as well, this is the order in which players will be playing. So Tekken Master vs Kanamani will be our second match. MK Javier and Axstar will be our first. But Tekken Master just looking so good. And even in this stacked top 8 is, I think, ok, alo. Hello stream. Anh em thấy tôi nói gì không? Úi giời. Anh em mấy đứa trong voice chat lên comment stream đi các em. Nếu chúng mày không mở mic được. To a pretty good start here in the pro competition, securing a top 8 finish at the first major event, East Coast Throwdown, and has been able to get back-to-back top 8 placements. Looking to take it all the way here. Mostly General Shao, I believe, is going to be the game plan, but there's a lot of good players to get through. VGY, absolutely one of them. But not just Shao, things like Shao Darius. Like, really looking to just, I think, go with what his gut is telling him is the right team. And Darius, not a traditional cameo, but in hands of VGY, looking very dangerous. Now, question is, are we going to see that more here, or are we going to see the more traditional pick? But is a traditional pick for him the weird stuff? You know, it's hard to know. Now, we have got to talk about our next player, Boki, the man without fear. He has developed Kung Lao from the MKX days through to 11, now to MK1. If you want to look at a player that doesn't give a damn, you're looking at Boki. Ok, chào mừng tất cả anh em đến với Ultimate Fighting Arena, lại thêm một giải Grand Slam khác của game đối kháng. Chúng ta đương nhiên vẫn sẽ đồng hành cùng với Mortal Kombat thôi. Không có đúng ra là cái livestream này phải bắt đầu từ 7 giờ cơ. Nhưng mà vì theo như thông tin tôi nhận được đấy là cái sân khấu này cũng là sân khấu của bên nào nhỉ? Cũng là sân khấu mà bên game gì cũng Dragon Ball Z họ cũng sử dụng sân khấu này để thi đấu, và cũng phải chờ một lúc để họ làm lễ trao giải cũng như ổn định lại production rồi họ mới cho lên livestream. Giải đấu này có sự góp mặt của rất nhiều anh tài anh em. Chúng ta có cái tên rất tiêu biểu ở đây, đó là Video Game Joe, hay gọi tắt là VGY. Đó, Best General Shao không? Chúng ta còn Tekken Master. Đây rồi, chúng ta có Foxy Grandpa. Chúng ta có Jor. Đây chính là top 8 của chúng ta sau khi đã trải qua vòng pool cũng như là vòng top 24 ngày phần sẽ rất là ngày hôm qua. Trời ơi, Foxy Grandpa chắc lại mang đến con bài của múa quạt và Kung Lao. Ồ, chúng ta có trailer ở đây. À không, History Behind the Warrior và lại cái ông người Pháp ở đây. Tôi quên mất cái ông bên trái là tên gì rồi. Đây, chúng ta sẽ có một số highlight của ngày hôm qua.
Vòng pool ngày hôm qua diễn ra rất dài, nó diễn ra từ 6 giờ tối theo giờ Việt Nam rồi đến tít 3-4 giờ sáng hôm sau cơ. Vòng pool rất lâu. Nhưng mà hôm nay thì chỉ còn là top 8 thôi nên là giải đấu cũng sẽ diễn ra nhanh hơn. Nhưng mà không vì thế thì các trận đấu cũng sẽ diễn ra một cách nó nhanh chóng, phải không? Đều là những vòng đấu cuối rồi. Đây chúng ta có highlight của MJ Javier. 2-1. Úi rồi ơi. Chúng ta có highlight của Kaminami. Marcoran và Tekken Master. Marcoran là một tuyển thủ chơi rất thông thạo như nhân vật nữ nhưng mà cũng phải khuất phục tới tay của Tekken Master. Đây là highlight của Boki với combo Kung Lao và Goro. Rap Launcher đó. VGY và King Gambler. VGY là đã để thua ở trận đấu ở trên nhánh thắng khi cầm cho mình đó là quân bài General Shao. Đến trận thứ 3 anh ta đổi sang Shang Tsung nhưng mà cũng vẫn không hiệu quả. Thật may là VGY đã cố gắng ở trận đấu nhánh thua trong top 24 đến được vòng top 8 này. Chúng ta có quân bài Geras của Niger nữa. Làm tôi lại nhớ đến Hiếu 1704. Và đó là highlight của ngày thi đấu đầu tiên của EFA Mortal Kombat 1. Đây chúng ta có sự góp mặt của Ketchup và Mustard. Bộ đôi quá nổi tiếng trong cộng đồng MK rồi. We did have our exhibition on Friday, but yesterday is where the real tournament really kicked up in speed. And now today, top 8 is left. And we were just, saying before Foxy Grandpa to finish our point. Just one of those reliable players, right? Getting that top 8 at the very end. Hai ông này có vẻ anh em với nhau không? Nhìn giống nhau đấy. But regardless, one hell nhau vậy đây. Top 8 ready to go. We're of course going to be starting on the winner's side. I believe our first game is Akstar and Javier. So most likely going to be Reiko Scorpion. I mean, we can say that Scorpion has made it. Mấy thằng kia có thấy lạc rất thì không? Mấy thằng ngồi trong voi có thấy lạc rất thì không? Chat lên đi các em, đừng chat và đi code nhé. Tao không đọc đâu. Hello Lin nhá. Tranh thủ trong lúc đang chờ đợi thì chúng ta sẽ đến với bracket nha anh em. Chúng ta sẽ đến với bracket của giải đấu luôn. UFA chúng ta đang ở vòng đấu top 8 rồi. Stream một anh ơi, ok. Chúng ta ngồi xem bracket ngày hôm nay nhé. Chúng ta đã đến vòng đấu top 8 rồi. Vòng đấu top 8 chúng ta sẽ có lẽ chúng ta sẽ đánh ở, tôi nghĩ là chúng ta sẽ đánh ở nhánh thua trước. Đó. Chúng ta sẽ xử lý ở nhánh thua trước hay sao ấy nhỉ? Tôi đoán thế. À không, chúng ta sẽ đánh ở trận đấu nhánh thắng trước này. Trận đấu giữa MK Javier và Akstar luôn. Chúng ta sẽ bắt đầu trận đấu nhánh thắng trước. MK Javier thì quá nổi tiếng với con bài Scorpion rồi. Let's go. Ui. Chúng ta có thêm kèo đấu giữa Kaminami với cả Tekken Master. Ở nhánh thua chúng ta sẽ có VGY và Boki. Và trận đấu ở cuối cùng ở cái nhánh thua này, một trận đấu rất đáng chú ý, trận đấu giữa Jer và Foxy Grandpa này. Trận đấu này mới đáng chú ý này. Chúng ta trở lại với màn đầu hình trận đấu, màn hình giải đấu nào. Primarily with that Reiko striker. Now I have heard he does play a few other characters, but I believe he is kind of really going into. Tôi nghĩ là đến vòng, tôi nghĩ là Foxy Grandpa vẫn sẽ sử dụng cho mình đấy là Kitana và Kung Lao thôi. Vì là ông ấy dùng Kitana Kung Lao hơi quá nhiều rồi. Đó. Đây chúng ta có được hình ảnh về hai con tướng tủ của Akstar và MK Javier đây. Akstar đó là con bài Reiko. Và MK Javier quá quen thuộc luôn, Scorpion. Ôi, Striker luôn, wow. Một trong những cameo mạnh nhất ở sân meta ở thời điểm hiện tại. Với Scorpion thì kết hợp với cái xoay xích cộng thêm bom của Striker là anh ta là nhân vật này vẫn sẽ có thêm lượt đánh, thêm một lượt đánh nữa đó. Chúng ta đến ngay với trận đấu đầu tiên, trận đấu giữa Akstar và MK Javier. Let's go. Đầu tiên, ôi rồi ôi, low profile lên combo 3 rap luôn. 341 rất nhanh chóng. Vẫn chưa lấy được lượt. Reiko đã ép được Javier Scorpion vào góc. F32 nào, liên tục nào.
Spear. Ok, 383 mà meterless thôi anh em nhé. Ôi, không có striker để có thể khiến đòn này là một đòn xếp. Ném phi tiêu, lối chơi quen thuộc của Reiko. Ném phi tiêu rồi, cố gắng lấy cộng, không được. Vẫn đang là neutral, ném vẫn lấy cộng. Ôi, nhưng phi tiêu của Reiko vẫn là cái gì đấy. Phi tiêu của Reiko vẫn là cái gì đấy quá đáng sợ. Round đầu tiên dành cho Arkstar. Strike throw luôn, strike throw là tốt. B3 ném bom để save đấy mà. Strike throw tiếp luôn này. Làm tí đấy. Tiếp tục là ném phi tiêu, trung bình Reiko gameplay, ném bom luôn cho nó cẩn thận. Rồi, Peter Burn tiếp tục là cố gắng pressure, liên tục cố gắng gây sức ép này, ném phi tiêu, sweep attack. Ôi, không có bom của Striker để save. Overhead tốt. Ơi, bắt bài được pha low profile của Arkstar, đến combo cho Javier. 1-1-1 Spear. Xoay đúng rồi, ok. Xoay, có striker không? Có chứ, tại sao không? Đang có lợi về máu cho Javier. Ném bom phát nữa, cộng. Ok. Đây lại, ôi, cái gì đây? Vai nổi. Foul play rất tốt của Arkstar. Anh ta biết. Tôi không biết là may mắn như nào, nhưng mà một cái lùi cameo của Striker. Nó ném trúng Scorpion. Và sau đó là lên combo nhẹ nhàng với một cái fatal blow. Ui rồi ôi, và fatality luôn. Thôi nào. Ôi. Cho tôi xin lại cái highlight của cái tình huống vừa rồi cái. Tôi cần xem lại highlight tình huống vừa rồi. Rất toxic đến từ Arkstar. That is absolutely disgusting, and I want to say the crowd calling for that fatality made that so much. Rồi, let's go. Chúng ta đến với game tiếp theo luôn. Ui, mất meter đến từ Arkstar, nhưng mà không đổi lại gì cả. Ôi, mắc lỗi này. Còn 262 máu. Tiếp tục là thò cái low profile ra. Cái B3 của Reiko đấy, mặc dù là ăn xếp nhưng mà nó khá là dài. Ôi, tốt. Meter Burn an toàn luôn. Ôi, EX Spear luôn. 1-2 giật, 1-1 xoay phát nữa. Chuẩn bài 373. Xoay. Ném bom. Ôi, lại là Reiko với những pha phi tiêu. Mỗi lần Meter Burn của Reiko với cái phi tiêu đấy là sẽ là 6 cái phi tiêu. 6 phi tận 6 cái cơ. Và với 6 cái đấy thì chắc chắn là anh em có ammo, cố ammo lên để tiếp cận thì cũng không được đâu. Mất ammo oan. Lại phi tiêu. Ôi, F32 là tốt này. Hay. Chắc chắn là round đấu dành cho Javier rồi. Hello anh em mới vào xem stream nhé. Hello Đạt, hello anh Hiển. Ném bom, rất safe luôn. Lại B3 tiếp, lại B3 ném bom. Cố chắc chắn để mình có safe trong tình huống vừa rồi. Thò chân, ném phi tiêu. Lại ném phi tiêu. 2-1. Sweep attack. Ôi. D3 và sau đó xoay, sau đó Striker rất safe. Tiếp tục ném bom. Tiếp tục là Michael Duck tốt. 3. Grab thôi chứ có sao nữa. 310. Ném bom lại safe này, lại xin nhẹ cái lượt này. B3 ném bom rất safe. Rất chắc cú luôn. F32 lên được combo. Có chốt hạ được cái game này không? Có vẻ là chưa rồi. Chưa đủ. Ném bom. Hay. Cú gọi lửa Meter Burn hợp lý. Không, Arkstar không thể ngờ được ở pha đấy Javier lại có thể YOLO được như thế. Trận đấu đầu tiên, điểm thi đấu đầu tiên dành cho Javier, một đeo thôi. F3 xoay luôn. Thò chân và xoay và đón gọi Striker, rất safe. Phi tiêu. Úi rồi, 2 Striker ném bom luôn.
Thằng nào mới được cộng. Đấy. Hay, jump kick là tốt, lên combo chứ sao nữa. F32. 1-2 xoay. 1-1-1 xoay phát nữa. Đúng rồi, 371. Liên tục là cố gắng dùng cái string mid profile. Ôi, D1. Ôi giời ơi. Overhead, blood frame. Overhead cộng vãi cả trường. Ôi, cú D1 là không hợp lý rồi. Bị punish ngay. Ơ kìa. Javier tôi tình huống vừa rồi hơi cuống. Cú D2 không hợp lý. Paris tốt đến từ Arkstar. Ngay lập tức là một cú thò chân để punish và đem phi tiêu. Có ngay ra đấu đầu tiên luôn. Overhead 2-1-4, bấm hết string là chắc chắn. Ôi, cú ammo gì đây? Không hợp lý này. Cú ammo không hợp lý cho lắm. Tiếp tục Shimmy bằng stand 2. Cố gắng tiếp cận bằng stand 2. Ôi, demo là không hợp lý. Chỉ cần một cú bóc không hợp lý thôi, một cú thọt chân vào tay không hợp lý là chúng ta sẽ phải trả giá, đôi khi là rất đắt. Ammo là tốt này. 2-1-4. Ôi, Michael Dark là tốt. Đam to. Xoay. 365. Xoay. Spin đến chết luôn. Chúng ta có tỷ số hòa ở trận đấu thứ 3 này. Rồi, neutral. Tiếp tục giữ neutral. Phi tiêu. Thêm ai sẽ là người phá được neutral đầu tiên nào? Rồi, cố gắng phá neutral từ Javier. Ném bom. Tốt. Spear luôn. Ây. Tiếp tục cố gắng dùng tele meter burn. Cố gắng để khiến mọi thứ xếp. Ôi, và ammo là tốt. Ném bom luôn. Tech throw là tốt. Tiếp tục là những đòn sweep. Sau đó là phiếm vi tiêu và gọi striker. Xếp vách cả trường. Ơi, có máy grab. Vi tiêu ném bom luôn. Rồi. Cái chân của Reiko nó rất là dài, cộng thêm cái aura đi theo của Reiko nữa là cái hitbox của Reiko rất điếm luôn. Ồ, save. Ném bom, setup. À, ném lại đúng không góc, hợp lý. Ôi, YOLO. Pha YOLO đến từ Arkstar. Xích nữa thì khiến Javier ôm hận. Ôi, nhưng mà vẫn là save. Cả hai vẫn đang save. Michael Dark là tốt. Có thể lên Veil Blow được thế sao không? Đúng. Có thể Veil Blow được. Liệu có đủ đam không? Không bị scale nhiều lắm. Nhưng mà tôi nghĩ là không đủ đâu. Tôi nghĩ là không đủ. Tôi nghĩ là chưa đủ đâu. 18 giây, còn một tí máu thôi. Reiko có Veil Blow. Ôi! Eileen cái B3 giải quyết tất cả. 2-1 cho MK Javier. For MK Javier, one more and Scorpion gets at least top 3 at one of the most important majors of this game. Một cú B3 là xong, phá được ammo và dứt điểm đối phương. Quá là nồi. Đây mới là Scorpion mà anh em nên học này. Đấy, đây mới là người chơi Scorpion anh em nên học. Cái cách đánh của Javier nên học nếu anh em đam mê chơi Scorpion. Kiểm soát như thế neutral không? Rồi, có vẻ đang có tí hội ý cùng với Arkstar với ban huấn luyện thì phải. Chúng ta đến ngay trận đấu tiếp theo thôi nhỉ? Rồi, đổi cha đến từ Arkstar. Đổi nhân vật rồi. Có vẻ Reiko đang chưa mang đến hiệu quả quá cao dành cho Arkstar. Không, chỉ là một pha nghỉ ngơi lấy thêm tí là ra uống nước thôi, không có gì cả. Tĩnh tâm thôi. Chúng ta đến ngay với trận đấu thứ 4. Đây sẽ có thể là match point dành cho MK Javier nếu anh ta tận dụng tốt. Xoay xích nào, striker cộng 6. Ôi, tele là tốt. 2-1 lên combo. Tiến F32 tiếp. Giật 1-1-1 giật tiếp. Đấy, 402. Thò chân bốc và sau đó là xoay, sau đó ném striker. Ôi, meter burn tele rất khó chịu luôn. Lại xoay này, ném striker cho nó an toàn nhé. F32 này. Ôi, overhead là tốt.
Javier không read được cái overhead đấy. Thực sự đang... Ôi, pha Flawless block là tốt nhưng mà cú Amo này lại hợp lý. Ôi, Flawless tốt. Ôi, cú lướt đến là không hợp lý đến từ Asta rồi. Match point. Match point dành cho MK Javier. MK Javier mà thắng được với quả Scorpion này là thì đúng là nể phục rồi đấy. Vì với cái meta hiện tại chúng ta đã thấy ôi lên combo này. Cái meta hiện tại chúng ta thấy nào là Raiden, nào là Astra, Johnny với cả Kenshi, có sự xuất hiện của Scorpion thì đúng là một làn gió mới. FA2 này. Ôi, ten 4 luôn. 3-3. Ôi, restand overhead. Ôi, grab. Còn chấm máu cho Asta rồi, rất khó cho Asta. Ôi, spin. Spin là tốt. MK Javier là người đầu tiên vào vòng Winners Final. Chúng ta có thể nhìn thấy liên tục là những cú tốc, sau đó là những cú xoay. Những cú xoay vào gọi striker cực kỳ safe luôn. Với cả cái lượng chip damage khi nếu mà kể cả chưa Mr. Burn lên nhá, cái lượng chip damage cái xoay xích là nó rất là đau. Thêm quả striker nữa, chip damage cực đau luôn. Đấy cũng là một cách để anh em có thể áp dụng với Scorpion Striker, một cặp đôi khá là hay đấy. Với cả bây giờ bên cạnh Kung Lao, cameo quốc dân chúng ta không nói rồi nhá. Thì cái cameo Striker cũng là một cameo mà anh em nên tận dụng. Vì cái back cameo của back cameo của Striker đã là có cộng rồi. Là cái ném 2 quả bom đã là có cộng rồi, cái overhead cũng có cộng rồi. Cái duy nhất là trừ tôi nghĩ là cái duy nhất là trừ nặng ấy là cái đòn cameo mà đánh low profile. Còn cái overhead với mấy cái ném bom đều xếp. Đấy. But that's what I want to kind of interject and say. It's all well and good saying maybe the character's not as bad as everyone thinks. Với cái matchup vừa rồi thì thực sự là Javier đã làm đúng những gì mà cái matchup đấy cần. Đó là giữ một khoảng cách, những gì mà Scorpion cần phải làm nhé. Khi mà vào trận đấu, đó là giữ một khoảng cách vừa phải để có thể cố gắng dụ cho Asta có thể làm mấy trò với Reiko. Reiko thì nó chắc anh em cũng biết rồi, Reiko thì là một grappler, nhưng mà bên cạnh đó Reiko có khả năng zone rất tốt với cái phi tiêu của mình, zone cực xịn luôn. Nên là đứng ở gần thì Reiko sẽ grab anh em phải ngồi né, mà cái read cái đấy cũng là đọc được cái chiêu grab đấy là một điều cực kỳ khó. Còn cái phi tiêu thì nó chip damage nó khá là đau. Khi mà anh em Mr. Burn thì anh em buộc phải nhảy lên hoặc là phải ngồi đỡ hoặc là phải đỡ, bắt buộc phải đỡ chứ không có né như cái phi tiêu thường được. Cái ném thường sẽ là 2 cái phi tiêu. Còn cái ném xa, ném Mr. Burn sẽ là 6 cái, lượng chip damage rất đau luôn. Tôi nhớ là cái Mr. Burn khi mà ném Active Frame kích hoạt được thì sẽ là 180 dam thì phải. 180 dam luôn. Rồi, chúng ta đến với trận đấu thứ 2 luôn. Trận đấu của 2 của chúng ta sẽ là chúng ta có sự xuất hiện của Tekken Master. Chúng ta có trận đấu giữa Kanemani và Tekken Master. Kanemani thì tôi chưa có dịp để có thể xem theo dõi nhiều. Tekken Master tôi có xem qua rồi. Tôi sẽ chờ xem để tôi xem là hai người chơi chúng ta sẽ pick cặp đôi như nào nào. Nhưng mà hôm qua tôi đang không biết là ở cái giải đấu lớn này có nhiều người sẽ pick Kenshi không. Như giải cộng đồng mấy anh em chơi của mấy anh em hôm qua là chúng ta thấy rất nhiều Kenshi luôn, rất nhiều Kenshi và Johnny. Ở giải này thì hôm qua tôi có xem vòng pool, tôi thấy khá là nhiều, thấy khá là đa dạng. Astra, General Shao, đủ cả. Tôi nghĩ là vào vòng này không biết là VGY có tiếp tục sử dụng cho mình đó là General Shao không, hay là lại cố gắng meta thôi. Nếu mà cố gắng kiên trì theo chơi General Shao thì thực sự là phải nể VGY anh em. General Shao là một nhân vật ở Rush, là một nhân vật ở tầm gần, Rush down mà. Shao cực khỏe ở gần nhưng mà khi mà ở xa thì Shao rất cần một
Camille có khả năng zone tầm xa. Nếu không thì Shao khó đánh lắm, bởi vì cái zone tầm xa của Shao nó rất là chậm. Chúng ta sẽ có kèo đấu giữa có vẻ là Scorpion và Reiko rồi. Nói chung là khi mà đối với Scorpion thì việc có cho mình cái xoay xích đấy đi cùng với cả thêm một cameo có thể giúp cho anh ta, giúp cho nhân vật này có thể tung được một đòn an toàn đấy. Cái xoay xích là unsafe mà anh em, nhưng mà nếu mà đi được với kiểu dạng như Cung Lao hay là Striker chẳng hạn, là chúng ta ném cái mũ ra hoặc chúng ta ném quả bom ra, hay đi về sector chẳng hạn, setup bắn tên lửa, đó cũng là một cách. Hoặc đi về Goro đó, khi mà gọi cameo ra để đỡ chúng ta sẽ được cộng frame và đẩy đối phương ra một chút. Đấy là đối với Goro nhé. Cái yếu tố chúng ta có thể nhìn thấy là dễ nhất đấy là cái việc cộng được frame. Đó. Scorpion sẽ có thêm một lượt nữa để đánh. Chúng ta sẽ có kèo đấu Raiden và Geras. Có vẻ là vẫn đang lựa chọn rất kỹ từ hai nhân vật. Ông kia còn đang chọn cái gì mà đang chỉnh control mà. Tôi đã thấy có Baraka rồi. Raiden, Kano đối với Baraka Striker, vãi nồi. Quá xếp. Quá là xếp. Yeah, whoever was responsible for that at the production crew, well done. That is super cool. Raiden Kano is something you're going to see a lot in this part of the world. Like, I would say it's probably the most common team. When it comes to EU, or maybe even slightly outside of EU, those that would compete in maybe the Rips Arena, shouts to you, or other things. Để tôi xem là kèo đấu thế nào. Đối với bây giờ chúng ta đang thấy một cái meta rất mới anh em ạ, đó là thật ra cũng không hẳn mới lắm, nhưng mà đợt gần đây rất nhiều người sử dụng, đó là Raiden và Kano. Đi về Kano thì Raiden sẽ có một lựa chọn để giúp cho cái giật điện, cái DB3 ấy sẽ khiến cho đòn đấy của Raiden nó safe hơn. Khi mà dùng cái Kano Ball ra, gọi Kano Ball ra thì cái đòn giật điện đấy nó sẽ thành safe. Ngoài ra có một cách setup khá hay với Raiden Kano, đó là Kano sẽ bấm lùi cameo. Chúng ta bấm lùi cameo để Kano xuất hiện và ném hai con dao ra, sau đó Raiden sẽ tê lên ra sau, khiến cho đối phương bất ngờ, và sau đó là khiến đối phương bất ngờ là khi đối phương dính đam chúng ta dùng ngay combo 24-21, sau đó lên combo như bình thường luôn, combo khá to. Baraka mặc dù nớp sát thương rồi nhưng vẫn là một nhân vật rất khỏe để anh em có thể sử dụng. Rất đơn giản rồi, như tôi vừa nói xong. Grab, back throw là tốt này. Demo sau đó giật điện, sau đó robo. Ok. 24 giật điện lại gọi Kano Ball tiếp này. Ôi, cú DB3 Meter Burn. Tốt này, 2-4-2 giật. Giữ đối phương trong góc rồi. Cố gắng thoát khỏi. Ôi, cú up lock là chuẩn. Ôi, không còn cái projectile đã hóa giải tình huống ném dao Kano rồi. Cái setup tôi vừa nói. Bấm hết string. Ôi, hay. Ôi, ném bom lại xếp. Ui, overhead. Tiếp tục tốc này. Ây da, tầm đánh của Baraka rất dài nha. Hãy cẩn trọng với cái 2-1-2 của Baraka. Với cả khả năng mic của Baraka cũng xịn. Ai, cú nhảy lên và bắt bài với rất tốt với cú Thunderfly. Back grab để chống một pha tech throw thôi, không có gì cả. Projectile à? Liên tục là projectile à? Mày không né được à? Ngồi xuống, bỏ đỡ ra. Overhead là tốt. Hay, lên combo. Setup combo với ném bom của Striker luôn mà. Overhead này. Ôi, lại đấy chỉ là một pha pressure thôi. Ui giời, pha này thì lại không bỏ đỡ rồi. Không bỏ đỡ đến từ Tekken Master. Pressure shimmy. Bấm hết string F434. Projectile tiếp này. Cố gắng jump kick để lừa đối phương. Ôi da. Setup ném dao không thành. Ôi, lại là DB3 Meter Burn. Giật một phát nhưng mà chưa có meter. Ôi, punish. Của D2 là tốt. Tôi hiểu ý định của Tekken Master. Ôi, rồi ôi. Cái này là chính là my game.
What isn't slow? Baraka fatal blow, man. Tekken Master biết rằng cái bắn điện của Raiden chưa đủ để giết mình được. Chưa thể đủ để giết mình được. Đây là nó sau đó bật cái Fatal Blow lên, một cái Fatal Blow Punish để có thêm một tí giáp nữa, và đồng thời vẫn đủ không gian, đủ cái khoảng cách là vừa đủ để tiếp cận với Kanimani. Đó là một pha Fatal Blow chính xác đem về trận thắng đầu tiên dành cho Tekken Master. Để rơi trái nước bạn này, rơi trái nước rồi. Cover myself with these projectiles. My opponent will try and do a traditional punish. They get hit by the projectile. I now get a full combo. I would say that's the number one mission. Và đến tiếp với trận đấu tiếp theo này. That they're still trying to go for normal punishes, and they're basically killing themselves for it. Whereas in this match, we've seen it already. For both players, down to punish, take that damage, win the trade, Zone tiếp. Deter that strategy, and we're seeing it from both players. Thỏ chân là tốt này. Ây, xếp. Bắn điện ghép được này, đấu projectile. Khi mà đã chạc trước rồi thì Raiden không ngán. Back throw tốt. Đưa đối phương vào trong góc, được không? Có vẻ là chưa rồi. Ôi, thoát góc tốt. Định ném dao setup nhưng mà không thành. Lại là back throw này. 2-1. 1-2 là tốt, lên combo. Bắt buộc phải break đến từ Tekken Master. Kanimani đang cố gắng gây áp lực. Kanimani có một meter nha, có thể lên combo đam to được nếu có thể bắt lỗi thành công. Tekken Master hết meter rồi, như tôi vừa nói xong, combo tam to nào. 2-4-2 giật. Gọi Kano ra, đúng rồi, 4 giật phát nữa, 308. Đấy, DB3 kết liễu, gọi Kano cho nó chắc cú này. Round đấu đầu tiên dành cho Kanimani. Ôi rồi ôi. Nhưng mà Striker đã giải cứu Baraka tình huống rồi. Ôi 2-1. Vẫn giữ đối phương trong góc này. Bấm hết string. Cố gắng là những pha pốc. Nhượng lại neutral, ném dao setup. Ui, nó không phải là ném dao mà đó là cái robo của Kano. Ôi, ôi Flawless block là tốt nhưng mà không có punish. DF2 meter burn, gọi Striker chắc cú này vẫn là safe. Ơi, ném dao setup Thunderfly ném dao luôn. Một cái overhead là tốt, một cái B2. F43 giật điện, gọi Kano rất safe này, thò chân ra. Overhead. Ơi. Overhead tiếp. Tiếp tục là bắn projectile. Bắn. Ném bom. Overhead. Ôi, giật điện là tốt này, Thunderfly là tốt. F4. D1 giật điện. Ôi, không thể punish được. Tình huống đã bị đẩy ra quá xa. Nhưng mà vẫn là một round đấu dành cho Tekken Master và tiếp cận tốt. Bởi vì tầm đấy là Kanimani đã hết sạch máu rồi. Nào, ông nào vỗ tay đây. Đang ngồi tập trung. Kano xếp. F43 giật điện. Tiến 3-4-2, 4-2 giật. Ôi punish. Cú D2 là tốt. Đấu mặc dù có Striker nhưng mà Striker ra chậm quá nên là cú D2 và vẫn lời máu hơn, nhưng mà lên combo đến từ Tekken Master. 278. Ôi, cú Thunderfly này thì thực sự là không tốt một chút nào rồi. 360, gần 360. Cấp xỉ 360. Cú Thunderfly sau đó định gọi Striker, định gọi Kano ra cứu nhưng mà Baraka nhanh hơn, Baraka phá được cái tinh thể lao ra. Ôi, meter burn và lao lên luôn. 2-0. Chúng ta có thể thấy rằng chỉ cần lệch một chút frame thôi thì một cú punish có thể ập vào đầu bạn ngay. Một pha gọi Kano, Thunderfly đó gọi Kano ra để cố gắng giữ cho mình an toàn, nhưng mà cái pha gọi đấy là không tốt chút nào. Đấy. Cú gọi Kano đấy là quá chậm để nó đưa thừa thời gian để cho Baraka của Tekken Master có thể xử lý. 2-0. Và có lẽ đây sẽ là match point dành cho Tekken Master. Thế này thì vòng top 8 này nó lại hơi nhanh. Anh em nào đang trong voice chat bật mic lên nói đi. Để tôi mở. Đấy, bật lên. Nãy anh chào mày mà anh thấy mày bình luận cuốn quá nên tôi không lên tiếng. Nói đi đấy. Em vui mà anh.
Let's go. Trận đấu của những cao thủ sợ thật đấy. Đấy. Làm lại vỗ tay. If you swap to Johnny Cage, you know that there's a chance Tekken Master will just change to someone else. Rồi, chúng ta đến lại hình như nào đây, hãy technical hay là huấn luyện viên chỉ đi đây. Hết vịt lại vỗ tay. Tekken Master can't just pick something against. And that's what you've got to look for, because we know he can he has the team, right? If you go to Johnny and he's like, "Oh, I've got a character for Johnny." Có vẻ đang có chút thảo luận gì đấy, đang có chút vấn đề gì sao ấy. Now unsure on what's actually happening here. We'll get confirmation, no doubt. Có chút gì đó đang xảy ra. But for now, Tekken Master looking good as ever. It looks like Destarted wants to come up and coach. Đây, chúng ta quay lại màn hình bình luận của Ketchup và Mustard. Không biết là có chuyện gì xảy ra ở trên sàn đấu, nhưng mà thì mà tôi thấy tự nhiên Tekken Master ông đứng lên, ông định có một số cử chỉ lời nói gì đấy, không biết là có vấn đề gì. Hoàng gọi cho Ed Boon xem có vấn đề gì. Đây để anh em để em gọi Ed Boon. Ông ra cho hỏi xem tự nhiên nó dừng đánh kìa, có vấn đề ấy, đánh nhau à? Hai game thủ nhìn nhau đấy. Hai game thủ nhìn nhau. Đây rồi, chúng ta vào lại game rồi. Còn mang Striker với lại Kano ra nhỉ? Đấy, nó đang beta mà anh. Ôi, backgrab là tốt này. Rồi, bắt đầu trận nào. 2-1. Ôi, anti-air là tốt. F43. Ô! May quá. Kalimani Tekken Master không punish được quả đấy. Tốt là tốt. Overhead. Ôi, né được cái đòn 2. Né được một đòn 2 profile nhưng mà không kịp punish. Ôi, ném bom là tốt. Tự nhiên bỏ đỡ. D1 xoay, DF2 ném bom. Ôi rồi, overhead low. Mix up. Tiếp tục bắn projectile. Ôi, Thunderfly. F4. Xoay tiếp này, ném bom. Ôi, Flawless box là tốt nhưng mà khó quá. Có thêm cả ném bom chịu rồi. Kano ra. Ơi, chậm thế. Xoay Kano luôn, thằng nhả luôn. Lỗi quá. Kalimani có thể đang gặp áp lực tâm lý rồi. Thoát góc là tốt nhưng mà dính punish từ projectile. Giật Kano nhả luôn, đúng rồi, phải nhả luôn. Ông giữ quả đấy cũ lâu thế. Ôi, neutral jump là tốt này. 2-1 DF2 308. Nhẹ nhàng. Ôi, cú D2 không hợp lý, dính quả bom. Ơi, Thunderfly. Không sao. Thực ra có sao đấy. Cú D2 trao đổi với hai con dao không lời tí nào cả. Cố gắng nhảy lên lùa. DP3 và Kano tiếp 2-4-2. Ôi, ăn xếp. Trao đổi có lời hơn nhưng mà Kalimani đang không còn nhiều máu. Hiện tại đang là match point Tekken Master nha. Là Tekken Master đang còn nguyên 33 meter. Trong khi Kalimani vẫn chỉ cố gắng đang build một được 1-3 thôi, nhưng mà hãy cẩn thận nha. Ôi, D1 và DF2. Thôi. 3-0. Rất quen thuộc. Rất quen thuộc. D1 sau đó DF2 hết. 3-0 dành cho Tekken Master. Tắt máy. Chỉ thật. D1 DF2 rất cáu. Cú định ra có một cái điều rất là khó chịu khi mà đây nhá, có một câu chuyện là khi mà chúng ta D1 đúng không, chúng ta thấy đối phương D1 thì thường chúng ta bấm luôn D1 để cố gắng lấy ạ lượt đấy, cố gắng lấy ạ lượt hoặc là sau đó gây áp lực đối phương ấy. Nhưng mà nhiều thằng nó cao tay nó D1 cho nó special đấy, một trò rất khốn nạn từ MK11 đấy. Chỉ cần mình bấm D1, mình match D1 cái là mình ăn punish từ cái special move ngay. Sợ. Vừa rồi chúng ta đang trải qua 2 trận đấu đầu tiên, 2 trận đấu ở nhánh thắng. Bây giờ chúng ta sẽ đến 2 trận đấu ở nhánh thua. Trong có một cặp trận rất đáng chú ý ở nhánh thua, trận đấu giữa Jer và The Foxy Grandpa. Đó.
Foxy Grandpa thì tôi nhiều khả năng sẽ là quân bài Kitana và Kung Lao, tôi đang đoán là thế. Còn Joe có lẽ là Gearus và Kung Lao. Joe là một người chơi Gearus khá là một người chơi Gearus khá là chắc tay. Còn kèo đấu, còn Kenshi thì em không rõ. Đây, trận đấu ngoài ra có một trận đấu khác, trận đấu cũng đáng chú ý không kém, đấy là trận đấu giữa VGY và Boki. VGY thì không biết là ở cái em đã không biết là ở cái giải này, ở cái đến cái vòng này rồi. Như hôm qua VGY vẫn có dùng có dùng sao để đánh, nhưng mà không biết là đến giờ thì đấy, không biết là đến cái vòng top 8 này rồi thì VGY có quyết định cố gắng dùng sao không. Đấy, nó cũng nhắc đến General Shao Kung Lao. Đấy, em thấy nhắc rồi mà. Cái trăm Master đang nhắc đến General Shao. Boki thì như chơi Kung Lao thì phải. Boki như là main Kung Lao. Kung Lao thì đi được với thường là Goro, đi được với Goro đẹp. Có thể lên combo wake up khá là tốt. Một cái BF2 meter burn, một cái BF2 meter burn, sau đó gọi Goro ra, sẽ setup được hẳn một combo lên được tầm hơn 300 máu tí. Combo này thì nói thế em học được từ cái thằng nào nhỉ, Splash, cái thằng cũng đấy cũng là một main Kung Lao có tiếng, nhưng mà thằng đấy không hẳn, thằng đấy thì tay cũng không hẳn là quá to. Đấy, em chưa học được gì của Thịnh à? Ôi, riêng cái món của Thịnh thì cao tay quá em không học được. Em nói thẳng, món đấy của Thịnh thì chịu. Thịnh bên Kung Lao đấy. Thế quả bên đấy của Thịnh thì chịu chịu luôn. But does the EX morph so you have the damage buff? It's a really peculiar strategy, but it works for him. He does it quite a lot. But I don't think we'll see that here. I think we're very likely to see the Shao more than anything else. He does have a Liu Kang, he does have a Johnny Cage, but I think when the chips are down for General Shao thì thường sẽ đi với Motaro là anh em dễ nghe nhiều nhất. Có thể đi được với Serena đi với nhiều đi gần như tất cả tướng đều đi được. Con nào cũng đi được với Serena hết. À, có một cái bài khá là hay em thấy nhiều người cũng dùng, đấy là bài đi với Frost để coi như là đấu một cách để counter mấy con zoning, cố ý định cố gắng tiếp cận tầm xa với Shao. Đó, cố gắng để chơi zoning với Shao thì gọi Frost ra, hay là counter được cái zone, ăn một tí đam từ zone nhưng mà vẫn lên được combo. Đấy, ôi, có vẻ như Boki vẫn đang cố gắng trung thành với Kung Lao, còn VGY chắc là phải đổi rồi. Nào, để xem là VGY pick đi. Chúng ta có sự xuất hiện của Johnny Cage. Top 3 nhân vật mạnh nhất game. Johnny và Kung Lao rồi vào trận thôi, cho xin lại màn hình là ban tổ chức ơi. Cho xin. À không, bên này chỉ đang cứ tưởng là vào trận đấu rồi nhưng mà chỉ là check nút thôi. Kiểm tra xem nút có bấm ok không thôi, không gì cả. Rồi, ok, có vẻ như là mọi thứ sẵn sàng rồi. Chúng ta bây giờ chính thức đến cái giai đoạn chọn nhân vật đây. Chúng ta đang ở vòng nhánh thua, đang ở dưới nhánh thua. Ai ở dưới nhánh thua, ai là người thua ở trận đấu nhánh thua này, giờ cuộc chơi luôn. Ở nhánh thắng chúng ta đã có 2 gương mặt đầu tiên ở rơi xuống nhánh thua, đó là Colimani với cả ai nhỉ? Người đầu tiên thua trận nào nhỉ? Quên mất rồi. À, Astra đúng rồi. Trận thua Javier. Với con bài Scorpion tay Javier. Thực ra đánh cháy nhỉ. Đấy. Cái pha cái thằng Javier đấy mới là cái thằng đáng lên học nếu mà muốn try hard Scorpion. Nhìn cái cách đánh Scorpion nó chuẩn chỉ. Thằng này giữ neutral game tốt lắm anh. Các bạn con Scorpion cũng nên giữ neutral nữa, bởi vì tay nó cũng đúng vừa tầm. Đấy. Cái hay nhất là cái 2-1 của nó đây. Cái 2 của nó này, cái stand 2 với cả thêm là cái B3 nữa, nó rất là dài. Nên là giữ neutral tốt thì Scorpion sẽ có rất nhiều lợi thế.
Let's go. Ta vào đến. Ơ kìa. Vẫn ten nút à? Vẫn ten nút à, không có gì cả. Lỗi lắm thế. Lại technical. Anh em chờ chút, có vẻ đang lỗi nút một tí. Chờ chút, hello Hiếu nhá. Chúng ta đang chờ đợi hai tuyển thủ của chúng ta test nút. Có vẻ như là đây là lần thứ hai, thứ ba đấy là phải trải qua cái màn kiểm tra nút. Mỗi khi ông bên kia ngon rồi, ông bên kia lại có vấn đề gì đấy. Nói chung là vào mấy cái giải đấu đối kháng này thì mấy cái button check là rất quan trọng. Cái đấy chúng ta không phải nói rồi. Kể cả anh em mình đánh nhiều khi cũng phải tốt button check trước mà. Đấy, anh em mình đánh, anh mình cũng phải đang đánh yên hết pin đúng không? Đấy. Rồi chúng ta có bracket ở đây rồi. Chúng ta hiện tại đang có hai người đã vào vòng nhánh thắng ở trận chung kết, đó là chúng ta sẽ có kèo đấu giữa MK Javier và Tekken Master. Là hai ông này đánh nhau xong là một ông sẽ vào thẳng chung kết luôn đúng không? Vào thẳng chung kết tổng luôn. Ai thắng trận nhánh thắng, chung kết nhánh thắng vào chung kết tổng luôn. Chờ nhánh thua đánh nốt. Bây giờ em nghĩ đây nào, người thắng trong cặp đấu giữa VGY và Boki khả năng cao sẽ gặp Akstar. Người thắng trận giữa Jer và Foxy Grandpa sẽ gặp người thua ở cặp đấu thứ hai, đó là ông nào lại quên tên rồi. Nhớ quá. Kulimani, đúng rồi, ông Kulimani. Để thua các Tekken Master, mẹ em phải cố em nhớ tí. Đã khó nhớ lại còn nhiều chữ nữa chứ. Đấy, nhiều chữ ngắn. Bảo Foxy Grandpa vì ông nổi, ông là một người có nổi tiếng, mình biết. BGY cũng có tiếng, còn biết mấy ông kia đóng tên khó quá. Không khó nhớ. Có Tekken Master thì chắc là dễ dàng để nhớ nhất ấy. Đấy, em đấy là dễ đọc nhất, nghe pháp biết luôn. Không thì thực ra từ lúc em biết ông này em đang bảo mẹ tên Tekken Master đéo hiểu sao chơi MK. Đấy anh cũng thắc mắc này. Đấy. Tekken Master là đánh MK. Có vẻ như là technical vẫn đang rất là lâu. Không biết là có thụt tay cầm giống như Thịnh không? Thụt nút RT. Block nhiều quá. Block nhiều quá, thụt cả nút block. Khổ thật. Mà không biết là ban tổ chức có cung cấp tay cầm nếu mà trong trường hợp có vấn đề không, bởi vì thường là như tuyển thủ là thường họ sẽ mang tay cầm của họ đến. Đúng rồi. Anh nghĩ anh đi thi đấu là anh sẽ mang tay cầm của anh. Đấy, em thấy em sẽ mang của em đi thôi để cho chắc kèo. Mình quen với bộ thiết bị của mình rồi. Đúng rồi, mình cầm nhiều. Mà game MK cũng là một game mà thao tác nút nó phải nhanh nữa, đấy, nhớ nữa. Nói thế chứ việc đổi phát từ tay cầm Xbox sang tay cầm DualSense nó là một cái vấn đề đấy. Trông thì layout nó giống ấy thôi chứ mẹ cái cảm nhận phím nó khác. Thế anh vẫn luôn anh gạ là anh có khi anh đổi sang tay cầm DualSense để anh go pro. Anh có khi cũng thế. Chuyện mua tay cầm thì nó dễ, còn chuyện go pro lúc nào anh không biết. Đấy, mua tay cầm thì dễ thôi, go pro lúc nào chúng ta không hề biết được. Ôi, hôm nay anh em hội châu Âu chơi đối kháng nhiều mà anh. Hội châu Âu, châu Mỹ chơi nhiều lắm. Mấy mình có Nhật. Châu Á là có Nhật, nhưng mà mấy bọn đấy chả chơi game chúng nó rồi. Nếu mà nói riêng về MK ấy thì mấy bọn Trung Đông nó sẽ chơi MK nhiều. Bọn Trung Đông rất hay chơi MK. Trung Đông người ta phải thích chơi game bắn súng chứ nhỉ? Nó chơi cả nhiều, nó chơi nhiều mà anh, nó chơi cả bắn súng lẫn MK. Khiếp mẹ hai ông nào cân lại bị delay thì vào Discord mà xem nhá. Đấy, trong này vui lắm. mà vào đây xem giải nhau.
Đây là cũng lâu nha. Absolutely, they've gone for a yeah, and the health bars are lowered. The health bars have been lowered, so có vẻ như là button check vẫn hơi mất thời gian đến từ hai thành viên, hai game thủ của chúng ta. Anh nghĩ là tay cầm thì họ có thể thay nhanh nhỉ? Tay cầm thiếu gì đâu. Tay cầm PS thì đơn giản. Em lại không chắc là nó có thể là nó có nhiều cách, nó sẽ có nhiều lỗi. Nhiều khi thay vì tay cầm thì nó có thể bị nút nó bị loạn nữa, kiểu mình nó nhận nút khác ấy, mình bấm 1-2-4 thì nó lại ngược hết lại 4-2-3-1 chẳng hạn đấy. Thì chẳng cũng sẽ có vài trường hợp là nút bị loạn kiểu đấy, bấm nó không ra, bấm nó không đúng nút mình mong muốn. Lần sau mà anh sắp bị giết thì anh sẽ lấy lý do là nút anh bị loạn. Rút tay cầm ra. Rồi. Có vẻ như ổn đấy. Cái này cũng ảnh hưởng đến tâm lý của tuyển thủ phết đấy nhỉ. Lên ngồi chờ lâu mà, chờ lâu lắm. No, it's a stage. It was a stage. Okay, cool. I was gonna lose it. I think they didn't random the stage. I was going to lose my composure. Yeah, we saw 4 button checks. I'm like, we should be like 3 matches deep right now. Vẫn lâu thế, button check mãi. Ôi, đây rồi. Ui, General Shao và Darius. Làm ơn hãy vào trận đi. Kèo lạ đấy. Ôi. Rồi, chúng ta vào game. VGY cầm Darius là cameo cho General Shao, vẫn trung thành với con tướng tù của mình thôi. Let's go. Neutral rồi, ném mũ. Ui, cũng bật projectile không hợp lý. Farm ammo tốt. 310. À không, chưa đến, bị nớp sát thương rồi, xin lỗi. Strike throw, vẫn ném đối phương vào góc này. Thảo trận nào, bốc, overhead. Ôi, của B3 Mitty là bậy. Hất đối phương vào góc, tốt. Canh xem đối phương có nhảy không. Ui. Thôi không sao cả. Back throw lại ném đối phương vào góc. Ôi, wake up là tốt này. 1-2-1 BF2. Sút vào trong. Ném mũ này, điều khiển ném mũ vào control head. Ui, gọi Darius ra không thành. Cố gắng B3 để mix up. Back throw là tốt này. Ôi, đai kick. Overhead. Ôi, có vẻ không ổn rồi, bị mix up. Và round đầu tiên cho Boki. Đây mới là cung lao tôi cần chứ không phải là cung lao của Thịnh. 2-2 tốt. Lên. Launcher tốt. Ném mũ này. Đấy là chiều zoning duy nhất của Shao. Khổ thực sự. Chậm vãi cả trường. Rất xếp. Quá xếp luôn. Overhead. 2-1-2. Sweep. Cố gắng gây áp lực này, Shimmy. Ôi hay. Đến combo thôi, 1-2-1 nốt. Ôi, BF2 là trượt. Quả đấy nên dùng DB2 mới được. DB2, DB3 ấy, em không nhớ. Cái tóm đầu ấy, Mr. Burn lên. Xong gọi Goro ra, xong BF2 là đẹp. Thì lúc đấy vẫn được đam to mà vẫn giữ đối phương vào góc được. Chứ cái BF2 kia thì không hợp lý. Mix. Back grab là tốt. Thò chân. Tốt này, lấy lượt tốt. Ôi, Darius đây rồi. Overhead của Darius ra, lên đám to. 2-2. Ui, Mr. Burn là chắc cú này. Chết luôn. 388 đấy, Mr. Burn luôn là chắc cú này. 1-3 luôn cho cẩn thận. Cái mũ này, Flash là tốt. Gì đấy? Rồi cố gắng, hai người tuyển thủ chúng ta cố gắng giữ neutral gần chục giây. Đến combo. Hất vào góc này. Bốc. Ui, Michael Duck. Vậy, ui, tận dụng gap là tốt. Nhưng mà không có full combo vì có vẻ như là pha đấy không kịp bấm nút thì phải. Tôi tưởng là pha đấy phải lăn được chứ. Rồi, B3. Một chân này. Ui, sweep. D1. Mass D1 luôn cho cẩn thận. Overhead.
Thỏ chân. BF2 Mr. Burn gọi Goro ra chắc cú. Ôi thôi. Không thể break kịp đến từ VGY luôn. Cái BF2 ở Cung Lao em nhớ không nhầm là khi Mr. Burn lên thì nó xếp cộng thêm Goro nữa thì nó lại cộng. Đấy. Nó vẫn chưa đến, nó vẫn chỉ khoảng từ 7 tới 8 thôi. Anh thì ở cái danh warrior của anh ít gặp sao can lắm nên là không dân vào sao lắm nên là không sao. Sao thì đòn nó chậm, nó khá là chậm. Là rồi số whip là tốt. Đòn nó khá nhiều gap, đòn của sao khá nhiều gap. Dễ bị forest block. Đấy, forest block hoặc là bấm ammo để thoát ra. Dùng ammo chen vào. Ôi overhead là bậy. 2-2. Darius luôn, đam to. Như drop đúng không? Drop anh. Có thể knockdown mà lên đây được hơn. Nhưng mà vẫn có năng lợi máu hơn cho VGY. Đại kích là bậy. Panic rồi. B3 là tốt. Lúc nào bí quá thì cứ low profile là lên được combo thế thôi. Đấy, như Kenshi của anh cứ 1-4 là trúng cái low lên gọi Sub-Zero luôn. B3 mix up overhead. Ôi trận dụng gap mà tốt lên. Không có cái DF4. Làm gì đây? Cố gắng giữ neutral ném mũ, búp sát thương từ cái dìu. Ném mũ này. Ôi cố gắng pressure bằng cái stand 2 khá dài nhưng không thành công. Bật ammo là tốt, 318. Overhead. Một. Pha này không biết là vì lý do gì mà lại nhả ra không bấm tiếp. Ôi. Ai, chen được vào gap của cái overhead là tốt. Ôi. Fatal blow luôn chắc cú đây. Bộ đam to với fatal blow mid screen cho Shao. Nghe có vẻ là trận này ông sao dân sao ông hiểu Cung Lao hơn. Đấy. Bởi vì cái kèo cái con Cung Lao cái overhead của nó đồng ý là khi mà dùng cái overhead đấy, cái overhead nó rất là unsafe nhá. Nếu dùng đơn lẻ nó rất là không an toàn, nó rất là unsafe. Nhưng mà khi mà muốn xếp thì có thể Mr. Burn cái BF2 lên sau đó gọi Goro chẳng hạn. Nhưng mà nếu ai tận dụng được cái gap giữa cái overhead và cái BF2 đấy thì hoàn toàn có thể dùng ammo để chèn vào. Đấy như cách mà VGY làm. B3 là B3 overhead này. Ui, wake up là không tốt. B23 121. Overhead là tốt. Không read không thành công đến từ VGY. 303. Back throw không thành, cú tech tốt. Boki đang có lợi thế về máu cũng như là góc. Ui, phản công đến từ VGY. Hất được phương góc luôn, tốt. Mà sao mất dìu. Overhead. Mất dìu thì đồng nghĩa việc tầm đánh sẽ giảm đi khá đáng kể, nhưng mà đây, dìu trở lại rồi. Cú strike throw, đâu của back throw, panic. Cẩn thận up block nha, BF2 là safe. Take throw là tốt. Ui, tí thì panic được cái D2 kìa. Ui, overhead. Nó còn gọi Goro ra thì safe quá gì nữa. Làm gì đây? Store stand 2 là tốt. Đai kick là tốt. Ê. Back row là tốt. Ôi đai kick. Ôi không chèn được. Ở đấy Goro ra đúng lúc quá, cứu được pha đấy. Nên là hòa, pha đấy là sao để hòa. Overhead. Ôi Mr. Burn luôn mà. Nó lại thành ra bị panic ngược. Đai kick. Đấy giờ mới thấy có tí lối chơi của Thịnh đây này. Gọi Goro ra chắc. Đấy gọi Goro ra chắc. Grab luôn này. Cố gắng giữ khoảng cách. Neutral, đang cố gắng chơi neutral.
BF2 bị Techro không thành công. Overhead. D1 là tốt. B3. Ôi. Drop combo hơi tiếc. BF2 vẫn xếp này. Sweep. Overhead. Rồi bấm B33 luôn. Đài kích là tốt. Bấm. Ôi 22 lên combo. Thôi đủ rồi. Ôi phê tầm lâu luôn. Bây chắc cú. Thật ra em nghĩ vẫn được. Em nghĩ là pha đấy là chỉ cần bấm 22 sau đó là knockdown. Knockdown bằng DF2 là đủ rồi, vừa đủ vì cái DF2 không bị scale nặng đâu. Hoàn toàn có thể lên được tầm 300. Hơi chắc cú quá thôi không sao. Ít nhất là có round. Dùng sớm cũng được, có lúc dùng cũng được bởi vì nhiều ván anh đánh chết có dùng được phê tầm lâu đâu. Cái tầm này có nhiều tình huống lại có FB lại có lợi nên là vẫn thấy hơi phí. Ơi. Ôi, drop tiếc quá. Đấy, tâm lý. Tâm lý. Hello anh. Hello anh. Căng phết nhỉ, đánh thua mà đánh căng phết đấy cũng đùa đâu. Anh chưa căng, mình đánh thua là mình đánh căng chứ anh. Đánh thắng thua mình vẫn còn làm lại được. Ôi rồi, nó lại chơi kiểu này. Back row. Rồi, rồi, mất break không? Lên combo rồi. Không mất break, phải giữ break rồi, ok. Nhưng mà sao không có fade blow? Nên nhớ. Ôi, grab là tốt. Strike roll là tốt. Ui. Rồi, thôi sao? Chết không? Ôi, đủ luôn. Hai lìn. Shimmy bằng stand 2 cơ bản luôn mà. Shimmy bằng stand 2 sau đó back throw. Đối phương bất ngờ không tech roll kịp. Nhiều khi kết thúc có chỉ đơn giản vậy thôi. Đấy. Thế thôi. Thò stand 2 ra để dọa thôi, không phải throw, thế là xong. Thế bảo cái shimmy trong game này nó quan trọng như thế nào đấy. Búp này, lại búp. Cố gắng tiếp cận. Nó lại hợp lý ở trong VGY trận này khi mà Boki cũng không phải là kiểu thuần zoning ấy, thuần zoning như kiểu mấy con mất. Nên là kèo này VGY vẫn chơi được, không bị bất lợi quá. Mặc dù là cung có ném mũ các thứ. Ôi, combo Optimo và 39. Thực ra không Optimo lắm. Ôi và FB luôn. Em không biết là bị scale nặng không. 325. Chắc là 400. 400 hơn tí. Công lao rồi, đỡ được 125 thôi. Đấy, 425. Ôi, đai kích. Đuổi được. Cái quả Mitty đấy, cứ tưởng Mitty bậy rồi nhưng mà may quá cái đòn cuối lại trúng. Và đấy chắc là VGY định delay wake up đấy nhưng mà ai mà ngờ được. Đấy, nếu mà delay wake up thì ngon. Vẫn còn tí cơ hội, thôi không sao. Lợi thế về góc dành cho VGY. Làm lại mắt mới. Ném mũ này. Ôi, bật ammo là tốt hơn đến từ Boki. BF2 nhanh hơn nhiều. Ok, 298. Ném mũ này. Cái BF2 của Cung Lao là một trong những cái chiêu ammo rất tốt để có thể tận dụng gap bên cạnh một số chiêu như là Shadow Kick của Johnny hay là Slide của Sub-Zero. BF2 dùng lão không sợ bởi vì khá xếp. Đấy, lão không sợ cơ. BF2 Mr. Burn lại xếp cơ. Đấy, thế mới hay. Còn chân này. D1 sweep. Rồi lại grab. Có vẻ grab sao rất là dài. Ôi ạ. Cộng. Có fade blow nha, có fade blow.
Hay. Rowan chết. Ôi. Hai đều. To occupy and bring us to our first game 5 kết of thúc this rất top đơn 8. giản nha. The critical mistake VGY made there was 10 seconds on the clock. He went in. Hai đều. He had enough of a life lead that he could have stressed you out. He could have baited something. He could have backed off. The second he went in and ate that throw, he was Nào. immediately Một. Ơi. Rock combo. Hơi tiếc. Ôi. Combo với B3 là tốt này. Lên. Wake up là tốt. Lại trận 1. Ném mũ này. Ôi BM2 xếp. Overhead. Thôi xong. 1, 2, 1. Tạch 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 tạch. Boom. 298. Back row. Vào góc. À không. Về sát thương rồi. Match point cho Boki. Chúng ta liệu có thể VGY có bị loại ở top 8? Có lẽ nào. Ôi B3 là tốt. 212. Ôi BF2 Meter. Một minh chứng cho thấy BF2 láo được. Đấy BF2 láo là tốt. D1 overhead này. Ui. 32 364. Rồi setup nệm rìu. Gọi rìu lại thôi. Đây rìu đã về rồi. Ôi anti-air. Quay nhỉ. Thứ này không bao giờ làm được. B3 xếp overhead. B33 overhead. Đang có fatal blow nha. Mắc một sai lầm là VGY sẽ bye bye luôn giải. Chỉ cần một sai lầm thôi. Sợ Boki end được game này nhanh ấy. Rồi cả hai bên đều có fatal blow rồi. Nào làm sao. Uống bốc. Neutral 19 giây đang lợi máu hơn cho Boki. Lợi máu hơn. Ôi. Không được này. Vãi cả Lin. Jimmy Lâu không được mà ông này 2 fatal blow lại được. Em không hiểu. Và Lin. Một cái sim. Một cái stand 2 nhìn tưởng như là Jimmy thôi nhưng mà trúng phát là bấm LTRT luôn. À L2R2 luôn. Hay cả trưởng. Overhead thôi. 1-2-1. Tao ca này mà đánh với say lại có khi zone tốt hơn. Em chắc nó cố rush down lấy đam to hẳn à. Ôi rồi punish. Thằng cắn giả nó hơi B3. Ôi. Thôi. Last breath. Ôi, last breath. Wake up là chết, biết ngay mà. Block cũng chết, không làm gì được lúc đấy rồi. Amor là chết rồi. Last breath rồi, không thể làm gì hơn. Game point, đó là match point. Dành cho Boki. VGY đã phải dừng chân ở top 8. Nhưng mà cảm giác lúc từ đầu đến giờ là Kung Lao lấn lướt hơn hả? Vâng. Cái lối đánh cảm giác lấn lướt hơn. Cái cảm giác rằng em nghĩ là hiểu matchup hơn thì Boki hiểu matchup hơn. Boki hiểu Shao Kahn có gì, cần phải làm gì để tận dụng những bất lợi của Shao Kahn. Anh thấy Shao mấy lần giành chiến thắng hầu như khá là kiểu may mắn ấy, kiểu cảm giác khá là 5-5 thua ấy. Không phải được ấy. Đấy, như cái tầm lâu đấy, cú stand 2 Shimi em cũng nghĩ là mình chỉ là một cú Shimi bình thường thôi. Nhưng mà ai ngờ ông Fatal được luôn đấy. Cũng ảo. Khá là may mắn. Nhưng mà cú setup này nhìn qua cái cách chơi Boki phải thấy là setup khó chịu thật. Đấy. Anh nhìn giống Thịnh vậy. Quen mồm gọi là Thịnh. Cái BF2 wake up là đẹp thật. Cái BF2 wake up của Kung Lao là hợp lý thật. Lại còn xếp cơ. Cái BF2 wake up của Kung Lao rất là dễ dùng nha. Đấy. Gọi Goro ra còn được cộng nữa nên là auto vẫn lấy được lượt. Đấy. Rất quái đản. Khoái cực kỳ luôn.
Không lao được cái là BF2 láo được, với đai kích láo được. Rồi, tranh thủ đang chờ màn hình, anh em chờ một chút nhé. Anh em stream chờ chút, anh em stream chờ chút. You can't count him out. Was able to just bring it all the way back and did not necessarily the same thing here because it was very back and forth, but win that clutch final game, that final round. Thôi, just made the right ok. Mọi người trên kênh chat có thể chat hộ tớ được không ạ? Tớ vừa có một chút lỗi trong việc tùy chỉnh. Xin lỗi mọi người rất nhiều. Tớ setup xong tớ mới để ý là tớ đang để hội viên. Bảo sao không thấy một người làm chat luôn ạ. Xin lỗi mọi người. Xin mời mọi người comment lên ạ. Giờ tớ mới để ý. USA versus the United Kingdom, two fan favorites, but sadly only one of them can move on. That is tragic. These are two players who I would love to see go as far as possible. Because Ger, I mean, anh em đã thấy màn hình stream đúng không? To begin with, you know, one of the nicest guys you will ever meet and talk to. Welcome. But plays like cái này chắc anh phải ao hội viên ra để anh giữ sự khách quan cho Hoàng. Anh có thể dùng nick khác cũng được. Mỗi lần technical setup và anh còn nói chú. Anh em chờ chút nhá, đang technical. Có hội viên nên không biết gì hết. Đúng là anh có biết gì đâu, anh vào anh thấy vẫn bình thường, tự nhiên chả thấy ai chat luôn. Yên chả thấy ai chat rồi. Anh em chờ chút nhá, để hát lại. Kiểu đang bảo quái lạ hay là mình quên cái gì đấy. Không biết mình có quên cái gì không. Những người độc ác thì không thành thơi. Cái này quên thật nhá. Anh em chờ tí. Anh em chờ tí, màn hình tí. Anh em chờ chút. Sao đi với Serena ngon hơn em? Đấy em phải công nhận. Sao Serena ít nhất có hai đó, cái back với ép với forward cameo đều có thể zone tốt được. Rồi chúng ta có màn hình đây rồi. It's not what it once was in MK11. I'll put it that way. He's not going to spend the whole Xin lỗi anh em nhé. Also, if you are building a strategy around. Xin lỗi anh em. Lỗi tôi. Tôi hôm nay cũng hơi mệt tí bởi vì mình đi từ sáng sớm ấy, xong rồi tôi mới chiều nay tôi mới di chuyển về Hà Nội. Xong rồi setup thiết bị để cố lên live cho anh em, nên là cũng hơi ảo ma tí. Xin lỗi anh em. Cố gắng để lên cast cho anh em xem. Sonic với Ninja 212 có tham gia giải không? Sonic với Ninja ở Mỹ nên là không tham gia giải này ra bạn ạ. Giải đấu này được tổ chức ở châu Âu nên là sẽ thường là mấy anh em châu Âu sẽ dễ di chuyển ra giải đấu này hơn. Thực ra cũng có mấy anh em Mỹ đấy, nhưng mà phần lớn là anh em châu Âu ở đánh. Giải đấu này hiện đang được tổ chức ở Pháp. Hello các anh em nhé. Rất xin lỗi. Một pha ảo ma gì cực lát. Xin lỗi. Anh em chờ tí để tôi live lên cho anh em trong này đã. Tôi live cho bên anh em Discord đã. Anh em chờ tí nhá. Có màn hình Discord luôn này. Vẫn chưa vào trận luôn mà, anh em chờ tí. Bây giờ tôi sẽ bật cái này lên. Bật cái opera này lên. Tôi sẽ stream màn hình lên cho anh em này. Đó, stream trước. Hello Đậu nha. Anh em bật mic lên đi, bật mic nói chuyện đấy sao. Cứ thoải mái đi anh em. Tôi hôm nay anh em có thể ngồi cùng nhau bàn luận càng vui càng tốt. Anh em ngồi bàn luận càng vui. Anh em nào thích bàn luận có thể vào Discord nha. Với chúng tôi. Hay vào đây là bàn luận và về trận đấu. Chúng ta ở đây rồi. Đấy. Sao? Anh nói đi. Discord có rất nhiều người xem nhưng mà toàn mấy thằng tắt mic.
Đông quá đó. Rồi, chúng ta đến một kèo đấu kinh điển ngày hôm nay, trận đấu giữa Jer và Foxy Grandpa. Ôi tôi biết ngay mà Geras Cum Lao và Kitana Cum Lao không thể khác được, nó từ hai cái ông thần này. Có thể luôn. Foxy started with a round start EX rotating fan and it punished it immediately. That is Foxy. Kiểu nhìn hai ông này là biết thừa hai ông này định đánh gì ấy. Đấy, overhead là tốt. But that right there is an element of the matchup that Ger has been so good at this weekend. So many Kung Lao cameo players, that overhead goes right over it at the right range. Rồi lại là ném mũ và ném quạt. Cái combo này một thằng ông bố quạt thích lắm ấy. Combo này Nam Phùng rất thích. Ném quạt, ném mũ. Ôi này thì overhead cho tôi thoát ra luôn. Nhìn Kitana đánh mệt nhỉ. Xem đánh mệt rồi, cái quả Kitana Cum Lao nó mệt lắm. Thế là nó còn chưa gọi. Mẹ nó còn chưa gọi Sub-Zero ra may ấy. Nhưng mà ném kiểu này cũng đã đủ khó chịu rồi. Mệt vậy. Bởi vì cái điểm yếu Kitana có một điểm yếu đấy là combo hơi ship. Đúng rồi, nên là vẫn thích Zone hơn đúng không? Nên là Zone bản này lại có cái combo này lại mạnh cho Kitana ở khoản Zone. Kitana Zone cũng khá là tốt sẵn rồi, khá nhiều chiêu Zone ấy. Đi với Cum Lao mạnh nữa. Khổ vậy. Trông Geras bất lực quá. Rất khó để tiếp cận. Rồi B2, ôi lên combo là tốt này. Nào dùng thời gian. Hay quá. Grab. Cái combo con Geras đánh ngầu vậy lì. 392 cộng 2 nha. Cố gắng sweep. Ôi. Này. Echo ulti. B24 là tốt. 112. Ném mũ. Ui, overhead là tốt. Chưa đã cân bằng tỷ số nào đấy. Hành ông Zoner lắm ấy. Đấy. Hay quá. Setup đồng hồ, mất break. Không biết là ôi build up đồng hồ xong rồi đời, ok. Đang định hỏi là đồng hồ của Geras build mấy lần rồi, đủ 3 lần rồi. Đó. Build 2 lần đồng hồ, build đến đồng hồ thứ 3 là có thể dùng ulti Echo nhá. Đấy. Vậy. Ôi B24, ôi thế nào lại hồi được hồi máu. Build lần 1 này, build lần 2 này. Đối, chơi cái kèo này phải chơi kiểu điểm như này. Ném mũ, lùi thôi không sao nữa. B2 1-1 sweep. Đấy, thằng nào mới là thằng khó chịu này. Hết đủ 3 đồng hồ chưa nhỉ? Ôi Hello Khải nhá. Sao quá khó đánh nữa. Ôi lại là thoát đi. Switch thì punish được. 24. Ôi sweep 25 giây. Ui giời ơi tôi biết ngay là kiểu gì nó cũng lâu mà. Ném mũ này. Ôi ôi ôi. 24 là ôi lại là vòng ngược thời gian. Hay rồi này. 24 punish. Bình tĩnh nha, 8 giây. Foxy fatal blow luôn. Fatal blow để tạm dừng thời gian. Có thể gây được. Combo này không bị scale nặng nên là có thể ít nhất phải 421 ở trong 34, gần 450. Nhưng mà lời máu hơn nha, lời máu cho Foxy. 5 giây. Lời máu cho Foxy. Ui overhead không thạch. Thôi. Foxy had the life so it didn't look on the health bar. Foxy had the lead like numerically until that connected, and I think that was like 0.0 whatever to get that life at the very last second. Con mẹ mày cú sweep chip đam lại đủ để giờ có round đấu vừa rồi. That went to such a timeout thing is because every time Foxy hit Ger, he had the one bar time rewind. Nó lại là hợp lý đến từ chơi. Tôi bảo rồi, muốn chơi với Zoner thì mình cũng phải làm cái gì đấy. Muốn chơi được với Zoner mình cũng phải não to, làm cái pha não to. Ôi, grab là không tốt này. Rồi lại là ném quạt, ném mũ, ném quạt. Quá bực. Trận đấu mà có Kitana Cum Lao là chắc chắn đây là một trận đấu rất bực mình. Bởi vì chúng ta trận nào có Zoner là anh auto ủng hộ người kia. Anh nhìn Zoner đánh bực lắm. Bởi vì Zoner cáu với đấy.
Như mấy game đánh nhau, mấy game bắn súng nữa. Mặc dù nó là một lối chơi ấy nhưng mà trông cáu nếu chịu được thề. Đấy, cứ nhìn Injustice 2 là biết rồi đấy. Lại setup mũ. Ôi, oops, D1 là tốt. Round dành cho Foxy. Ui, Mr. Bird là tốt. Build đồng hồ, 1 đồng hồ nhá. Comment grab. Có build thêm đồng hồ không? Chưa kịp build đồng hồ. Hay à, có cộng đấy nhưng mà không kịp tận dụng lợi thế. Ôi, anti-air nhưng mà ô kìa, may quá, đủ đồng hồ rồi, đủ đồng hồ để echo rồi. B24 112 vào góc thôi chứ còn sao nữa. Thế thôi, lại ném mũ và ném quạt. Back grab để chống tech roll, overhead không thành. Ném mũ này. Đấy, cái kèo này nó rất là khổ ở chỗ là cái chỗ quái này nó cũng ném được, cái chỗ quái nó cũng có thể ném project được. Nó nhiều quạt nhỉ, hết đấy. Quạt thẳng lại quạt tay vòng tròn mẹ. Đấy. Quạt để lên combo đấy. Còn lại còn bẫy, còn set trap nữa. Không hiểu mấy ông nghĩ gì cả con Titan này. Không, nó lên combo xít thôi anh, nhưng mà nó zone thì mệt lắm. Ôi, mất break. Anh đâu rồi? Ôi giời. Ôi. Hơi ra. Dính một cái mũ là ra đi. Một đều. Có chịu nhá, mẹ xem cái trận rất bắt. Em trận bực mình thế đấy. Ném mũ này. Setup đồng hồ. Không khác gì kiểu đánh top tanh đi top xong rồi gặp Vader. Cái là tôi lo là ở đây có thấy không? Giống vậy. Rất run. Lại ném mũ. Lại ném. Mẹ kiểu như cầm con on ấy xong rồi gặp Vene ấy. Khổ nếu chịu. Tôi lên lại đấy. Ông lại cố gắng thoát đi. Cố gắng đép 3 thoát đi. Để đi. Đấy, chặn được vào người nó lại phải đi. Mà nó có cái BF2 ấy, BD2, BF2 nhỉ, mà nó bay ấy. Đấy. Bay sao ấy mình. Bay xa ấy phết, khó panic. Ôi, B24 là tốt. Cố gắng combo Optimo nhưng không thành. Đúng mà, giống Vayne đi top vai rồi. Vayne top ấy đái. Rồi. Ui, bị dính poke và ngòm luôn. Round đấu dành cho Foxy. Ném mũ. Rồi, hất cát là tốt. Flawless là tốt. Flawless block là tốt. Rồi, ôi, set trap luôn. Ôi, không kịp punish cái pha F cameo đấy. Sweep. Ôi rồi lại thoát đi. Hay. Đúng gọi thời gian. Ơ kìa, đờ mờ kênh sóng của NetherRealm. Ném mũ cộng 2 vẫn bị D1 được. Cái cộng 2 vẫn bị D1 được anh em nhá. Trông thế thôi. Rồi. Ulti Echo là tốt. Gọi là đồng hồ 3 lần rồi. Ném mũ này. Rồi, tiếp tục gọi đồng hồ để đề phòng một pha bị lên combo. Sweep là tốt. Ôi, low starter. Xong rồi, 4. Đồ giật. Ôi, combo 2 đồng hồ. 400 hay quá, thể nhìn phải đã vãi gì. Đấy. Ôi, hay quá, B24 rất điểm. Điểm đều trong game đấu thứ 3. Cái gì đây, Tele còn cặc cút. Sweep. Cái sweep của nó cũng dài cơ. Cái sweep attack của nó cũng dài ấy, nên là khổ. Đấy. Đừng làm cái gì bây giờ. Thề, xem cái kiểu đấu này rất ức chế ở chỗ là mẹ. Nó có quá nhiều cái đòn zone, đi thêm một thằng cung lao nữa. Tôi mà đánh kèo này tôi cũng bực mình ấy.
Ném tay cầm chứ chịu được. Brutality em đấy. Cho nó cái T-Bag cộng Brutality. Ném mũ. 12-4. Ui, sweep. Không trúng. Lại liên tục là nhảy đi và ném mũ, lại ném mũ, ném quạt. Rồi ôi. Hay, của Mr. Burn đồng hồ là tốt này. Lên combo. Ok. Comment grab aerial. Foxy đang có 33. Rồi ôi. Foxy có 33 Mr. Ui, overhead, overhead là không tốt. Ai, ulti Echo là tốt. Còn 10 giây thôi. Bạn làm MC MK nhưng bạn có chơi là rồi. Thôi. Kiểu cái lợi thế cho Foxy nó đã quá lớn đấy. 3 Mr. Kể cả anh có bị dính combo anh vẫn đối phương break luôn đấy. Nó lại chơi cái kiểu đấy tiếp. Nó lại còn lời máu nữa. Đấy, nó còn lời máu hơn nữa. Còn 10 giây thôi. Chịu. Cái kèo đấu này nó quá khó. Không biết là có đổi nhân vật không hay là chỉ là tranh thủ tí thời gian uống nước thôi. Đổi sang sung. Lìn sang sung. Sang mẹ sang sung và bắn nhau cho sướng. Không gọi striker ra. Đấy, gọi striker với cung lao ra. Để xem cái kèo đấu này quá mệt mỏi. Tôi quá mệt mỏi khi bình luận kèo đấu này. Anh ấy còn khó chịu. Kiểu nó lề mề như kiểu kèo của anh với cả đậu thì không nói mẹ. Nhưng mà đây là cái kiểu cứ rôn con mẹ. Bực lắm. Ném này. Setup mũ. Ôi overhead. À không, nhầm mũ thôi. Overhead đéo ấy. Xin lỗi đang cáu này là tôi bị cáu hùng người chơi cái đấy. Cáu luôn rồi. Ôi combo anti-air. Setup mũ cũng tốt này. Ôi grab trượt. Ôi echo. Ôi, ép được break là tốt, ép được break không? Nhưng mà trong trường hợp này em nghĩ là Foxy sẽ giữ lại break thôi. Foxy kể cả nếu còn biết bị ăn combo với giữ break. Lời máu đang lời máu cho Jer. Ôi, đây combo punish. Jer không có meter, không có 33 meter để break nhưng mà cẩn thận nha. Có vẻ là không ổn rồi. Overhead là tốt. Trade là cân bằng. Ấy, ném mũ hất cát là nó lại là vừa đủ để có thể thành một combo. Gọi đồng hồ nào, setup đồng hồ để echo tiếp. Ném mũ. Ném. Flawless là tốt, ném mũ cộng 2. Sweep attack. Cố gắng ném. Hất cát là tốt. Ôi, quay ngược thời gian. Take throw là tốt này. Ui, may quá. Ulti Echo là đẹp. Overhead là tốt, né được mũ luôn. Lại gọi đồng hồ tiếp này. Cùng Mr gọi đồng hồ luôn. Đấy, Ulti Echo không thành. Bị phá. Nhưng mà đây là lại là câu chuyện cũ. Foxy đang có rất nhiều meter. Ôi phản công là tốt. Rock combo. Ném được phương một góc hợp lý này. 174, 177 nhầm. Ném mũ cộng 2. Ném mũ cộng 24. Shimmy pressure thôi. Ném mũ. Cố gắng cộng, cố gắng lấy lại lượt. Bị bắt rồi. 12 giây. Hay, cú ném mũ là chính xác. 2 đều. Cú trao đổi mũ nhưng mà mũ của Jer ném ra nhanh hơn.
Sang đánh Foxy đánh sang kinh lắm. Mấy người chơi kiểu này có thằng cũng không được người xem thích gì. Trông thấy tôi Foxy trong cộng đồng Foxy được nhiều người ấm mộ phết đấy, không đùa đâu. Lão này giàu giải một kiểu, giàu giải không thế livestream lão Foxy cũng thuộc dạng nhân tố hủy diệt livestream rồi anh Hiển. Ôi ép được góc rồi nhưng mà Foxy lão pha trò hay pha trò mà. Rồi setup đồng hồ nào ném mũ. Em đang mong chờ một cú whip punish nhưng mà không thành. Thực ra zoner thì cũng sẽ có những người thích zoner thôi, có người này người kia. Thực ra là bảo thực ra cái câu chuyện này vào giải đấu rồi thì cơm áo gạo tiền mà anh em. Nên là dùng một cái kiểu kèo này là bình thường rồi. Match point dành cho Foxy. Đây là trận đấu nhánh thua nên nhớ, đây là trận đấu nhánh thua. Đấy, thua là đi luôn. Đấy, thua là đi luôn. Dừng chân luôn. Ôi B24 punish. Nhưng mà có ulti Echo. Nhưng mà lại một lần nữa phải nói Foxy có đầy đủ meter. Ôi ulti Echo tốt. Tại vì ném mũ cần dùng meter đâu. Đấy. Cứ ném là được build meter rồi. Đấy. Ném mũ này, lại ném này. Lại ném. Gọi đồng hồ, ôi gọi đồng hồ là tốt. Nhưng mà Foxy vẫn lại có 30 meter. Tôi thực sự rất bực mình ở cái kèo này. Quá khó cho giờ luôn đấy thề. Muốn nó thua không được. Muốn nó thua không được, nó cứ đánh như này thôi thì bố hai đỡ. Kèo này mạnh quá. Kèo Kitana Kung Lao này nó kết hợp hài hòa với nhau quá. Cậu plus frame, ui không thể thoát được. Quá khó. Quá khó. 3-2 dành cho Foxy Grandpa. Rồi ra đấm con mẹ Foxy luôn. Mẹ tay mày to hơn mà đấm mẹ ấy. Đấm mẹ Foxy. Đấm mẹ Foxy. Lên đây MK offline luôn. Đấy, lên đấm luôn. Kung Lao bị nớp một đợt rồi mà. Kung Lao bị nớp cái ném mũ rồi nhưng mà có vẻ như là nó vẫn chưa bị nớp nặng quá anh ạ. Cơ bản là bạn ấy kết hợp được thì nó vẫn mạnh thôi. Đấy, nó chỉ bị nớp cái ném mũ, nó chỉ bị nớp tăng thời gian hồi chiêu thôi, cộng thêm 2 giây thì phải. Ôi hồi xưa mà K11 Dragon Storm người ta cũng dùng cái đấy. Mẹ cái Storm Shiva dùng suốt đấy, với cả Robocop ở đây cứ bắn. Đấy, xong đến cuối game thì mẹ toàn Fujin. Không, mẹ ta vào giải toàn Fujin đánh với nhau, khổ Elin. Vẽ lên trời. Foxy hot mà anh. Foxy hắn nổi lâu lắm rồi. Foxy hắn nổi từ mấy đời cái đầu rồi. Nên là cộng đồng fan của hắn vẫn trung thành thôi. Hắn đánh nào thì cộng đồng fan vẫn yêu quý thôi. Quan trọng là lúc stream Foxy hắn biết pha trò. Đấy. Xem buổi stream đánh biết pha trò mà. Nên là hắn nhiều fan lắm. MK mở chat thì kênh chat chửi SML nãy giờ rồi. Có mở chat bên Twitch ấy. Có mở chat bên Twitch ấy, check xem. Bên Twitch như có nó lại chèn quảng cáo là tôi bỏ. Tôi đang có premium YouTube thì tôi xem YouTube. Không phải khoe nhé. Tôi muốn premium tích luôn đi. Premium thoải mái. K1 thì tưởng ý rất ít thay. Yasuo Combat 11. Yasuo Combat 11. Lốc xoáy. Con Fujin đấy bá mà thích thể nhìn đòn. Con Fujin đấy cái starter frame, cái đòn nhanh nhất của nó cộng 7 nhưng mà nó nhìn nó như cộng 6 ấy.
Anh thì chỉ ấn tượng với cái chiêu mà đánh một cái xong rồi gọi gió hút quanh người ấy. Đấy, launcher luôn đấy. Không có cancel. Có nhiều cancel dã man luôn. Đấy là cameo sub là chống được rồi nhưng mà không hợp với chơi Geras. Đấy, công nhận. Bởi vì Geras đi với cung lao ở đẹp là gần như là đẹp nhất mà. Ném mũ ra, ném overhead, ném mũ ra, setup các kiểu. Chứ chống kia có thêm zone đỡ hơn nhỉ. Geras cũng là một dạng nhân vật hơi phức tạp. Nó nếu mà chơi nó vẫn khỏe thôi, nó vẫn là một nhân vật khá là ổn để chơi nhưng mà rồi ông lại bán. Vâng cảm ơn, em không mua, em mua hết rồi, em cảm ơn. Em mua hết rồi, em không cống hết cho game rồi, em cảm ơn, không cần đâu. Đấy mà giảm giá. Mẹ, mua 6 con tướng còn chưa được vào rồi dùng hết đây này. Mẹ mua 6 con nhân vật còn chưa được dùng rồi, có cố quảng cáo. Ui giời, còn bán áo, bán merch nữa. Bao tiền. Câu hỏi đây là bao tiền. Đấy. Ở Việt Nam mình ra shop thì thích in thì in. Ra in cái áo mấy trăm, mấy chục thế xong. Thích in thì in, cần gì phải mua áo đây. Bao Photoshop đẹp luôn. Đồ soạn Nintendo như FIFA. Sao giải này chưa cho xài Omni-Man hả em? Không thấy ai xài. Em cũng chưa tìm hiểu kỹ lắm về cái thể lệ là không biết trong luật nó có cấm Omni-Man không? Chắc không cấm đâu anh, bởi vì Omni-Man ra một thời gian rồi mà. Omni-Man ra một thời gian rồi, em nghĩ là không cấm đâu. Chắc là do chưa có ai muốn dùng thôi. Bên Twitch có thằng comment. Is that what all you do, throw fan? Cay vãi lồn. Má. Mình xem mình cay thật, xem mình cay hộ luôn đấy. Anh em chúng ta nghỉ giải lao một chút nhá. Chúng ta vừa xong vòng vòng đấu top 8. Chơi chữ hay phết nhỉ, throw fan. Đấy, throw fan. Má, tức thật. Để xem luật nhá, xem luật nó có Ultimate Fighting Arena. Xem luật lủng có luật lủng có gì không? Anh mãi xem với chú nãy giờ cái con AC của anh nó đơ luôn này. Đấy lìn. Phải vào Steam Stop này. Bây giờ em xem đây, bracket của chúng ta đây. Hiện tại chúng ta sẽ có tiếp theo này, ở vòng tiếp theo chúng ta có 3 trận đấu. Trận đấu ở chung kết nhánh thắng MK Javier và Tekken Master. 2 trận đấu ở tứ kết nhánh thua sẽ là Kanimani và Boki, Arkstar và Foxy Grandpa. Đó. K1 bản trick đồ họa như đấm. Bản Switch đồ họa như đấm vào mắt mà bán ngá ngang PS5 đúng là từ bản đặc sợ thật. Cơ bản là nhá, câu chuyện là anh em cứ hiểu câu chuyện là cứ bảo là game như này như kia ấy. Cứ bảo như này như kia ấy, nhưng mà không có thì nhiều người ta cũng chửi, người ta chỉ có mỗi cái Nintendo thôi, có mỗi cái Nintendo Switch thôi, người ta cầm để chơi trên tàu hay là đi lại vẫn có game chơi chẳng hạn đấy. Không trách được. Trách là do bọn Nintendo thôi. Tôi yêu thôi, bạn cảm thấy bạn cần mua thì mua, không mua thì thôi, người ta làm. Bởi vì làm ra bản port cho Nintendo nó cũng không mất thêm bao nhiêu công mà nó bán được thêm tiền. Đấy, bán được thêm tiền để bán thôi. Xấu thì xấu nhưng mà ít nhất là nó tiện lợi. Đúng rồi. Ít nhất là nó phải tiện lợi đó. Foxy, I want to thank you all my fans. Ông có nhiều fan mà nên cầm ném bớt định được. Nhiều fan mà, nhiều fan nó phải đái. Không biết là nó không có ru rủng gì à? Không có luật gì đâu, có thấy báo luật gì đâu. Kìa bạn Jong Sina bảo em thích game này lắm nhỉ, nhưng không biết chơi chỉ toàn xem giải. Bình thường mà, nhiều anh em. Nhiều anh em đấy.
Nhiều anh em không thể chưa thể chơi game này mà. Bởi vì game một phần vẫn đang giá chưa đẹp. Giá game này chưa đẹp rồi. Cái này chưa đẹp rồi. Không, đối với nhiều người giá này vẫn hơi đắt anh ạ. Anh mình vẫn chơi được nhưng mà với nhiều có mấy bạn tầm tuổi nhỏ hơn anh em mình chẳng hạn thì cũng hơi khó tiếp cận. Có lý. Đấy. Nếu bạn mua được game rồi thì hãy tham gia Discord với lại Hoàng nhé. Và đây sẽ được dạy từ đầu. Không, thực ra anh em nào cũng chưa mua game thì cũng cứ vào đây, chúng ta ngồi bàn luận với nhau về nhiều thứ. Và đây sẽ được anh em training từ đầu. Đấy. Chúng ta sẽ có một chút nghỉ giải lao trước khi đến với những trận đấu tiếp theo. Lost Week can be the... Nhiều anh em chưa chơi được game nhưng mà hỏi cốt truyện anh em nói không sai phân cảnh nào. Thế là chơi trên YouTube đi em. Nhiều anh em đến với game này vì cốt truyện mà, cái đấy tôi phải công nhận. Nhiều anh em đến khuyên thật là anh em nào muốn tìm hiểu cốt truyện thì nên tìm hiểu từ MK9 thôi, còn cốt truyện từ cái thời 3D của nó rối rắm lắm. Chơi cho biết. Xem qua cho biết thôi, rối rắm lắm. Chơi thực ra thì muốn chơi phần 1 này thì chơi phần 11 là được. Bởi vì quanh đi quẩn lại cũng là bí. Quanh đi quẩn lại vẫn là ôi mẹ chỗ này bí quá. Ô này bí quá, không biết phải làm gì bây giờ. À, đào vũ trụ. À, vặn ngược xảy ra. Đấy. Thấy không? Thế là xong. Vấn đề đã được giải quyết. Nha, ở đây anh em nghe có bạn bảo chơi vì cốt truyện, chơi vì thời trang kìa. Anh thì anh chơi vì gì Hoàng biết không? Vì Kenshi. Không, Kenshi là con tướng mình chơi thôi. Anh chơi cái game này bởi vì đúng quá cái thằng Scorpion trông ngầu ấy liền thể. Cái TL nào của nó cũng ngầu luôn á, đúng không? Từ MK9, MKX, MK11. Nhìn cái con Scorpion nó ngầu nó chịu được. Không anh ơi, nhưng mà MK1 anh không thấy ngầu lắm. Bởi vì đó là Quai Lian. Không, Quai Lian không ngầu bằng Hanzo. MK1 thì đúng rồi, còn MK1 vẫn ngầu. MK1 còn là mặt đĩa rồi mà. Không, em nói MK1 cơ. Ừ. Mẹ MK1 mẹ Baraka ngon nhất. Không chuyện. Ở đấy mà cãi nhau. Baraka ngon nhất. Anh em thấy cái mồm đó chưa? Đẹp thế rồi mà. Mỗi người sẽ thích một tính cách. Anh cũng thích Bihan trong ngầu. Với yếu. Không yếu. Đừng có nói Bihan yếu ở đây mẹ. Thì có người chơi Bihan yếu đúng không? Chứ Bihan không yếu đúng không? Đúng, thì có người chơi Bihan là không biết chơi, chứ Bihan không yếu. Xin lỗi, càng thế. Bihan đi với Bihan bây giờ đi với quả gì ấy nhỉ? Mẹ YouTube lại lag này. Bihan đi với cái quả đéo ấy nhỉ? Bihan đã đi với Tremor ấy, ngon mà. Bihan là đi với Tremor lại ngon, lại được như kiểu để búp lên. Mãi mà đã được chưa? Em chơi game đồ kháng tệ lắm, lên xem người ta chơi thì đấm đá thích mắt được, thích xem hơn chơi game thủ YouTube. Đấy cũng là một cách thức giải trí mà. Nếu mà bạn thực sự thích chơi thì bạn cứ trải nghiệm đi. Mình đây chơi cũng rất tệ này, mình chơi là toàn đánh Soraka thôi nhưng vẫn chơi game khác. Không sao cả. Đấy. Thích là được. Em đi chơi Left 4 Dead này. Cút. Đấy, anh em thấy không? Mod mủng làm ăn chán vãi luôn. Không sao, em vẫn xem stream mà. Em vẫn xem stream mà. Em vẫn xem stream nhưng em vào đây xem 1-2 phút thôi. Nhưng mà xem 1-2 phút thôi xem. Xong em lại vào chơi tiếp. Đúng rồi. Em vào xem 1-2 phút thôi. Đấy, thấy chưa? Chán không? Phần 11, phần 1 bọn thật ra quả rộng Johnny ăn tiền quá ở đấy. Khổ lắm. Mì cái bộ nhá của Baraka. Baraka Melina bao nhiêu cái răng. Cái này mời thầy Hiển là phân tích. Cái vụ răng dùng mời thể hiện phân tích chứ.
chung là cái đấy không dám đếm ạ. Anh không dám nhìn thẳng bộ nhá của người ta chứ đừng nói là đếm. Nhìn xong chưa quay mẹ mặt đi. That was the clutch factor of going. Even if Foxy did one, well played on both sides. But we're going to send things back over to our wonderful commentators, Ketchup and Mustard, to continue this top 8. Anh Hiển thì cầm Yasuo vào DB4 RT, chém 7 đầu 5 thần địch. Anh Hiển cầm Soraka, Kenshi chiến vậy mà chỉ chơi Soraka thôi à. Xin mời giáo sư trả lời. Ok, có vẻ như chúng ta chuẩn bị đến với ôi da, chúng ta đến với trận đấu tiếp theo này anh em ơi. Trận đấu giữa Kalimani và Boki à? Trận đấu giữa Kalimani và Boki. Chúng ta sẽ có một kèo đấu giữa đối với Boki là một main cung lao rồi. Kalimani thì trận trước là anh ta đánh Raiden ở. We saw Kanamani look kind of uncomfortable in that first set against Tekken Master, and Boki could not be calmer. You know what I mean? Like he is absolutely calm, collected. Raiden nhưng mà để thua trước Tekken Master đúng không? I wonder if that is going to be the real enemy in this match. Honestly, I just hope that Kanamani has had, and I'm sure he does, have a good amount of players around him, keeping him in the right frame of mind. You know, state bọn này cũng đẹp phết nhỉ. At a tournament and they're super talented, but they're new to this stuff. You got to have people around you to just constantly reassure you to say, mate. Havik á, Havik không hẳn, Havik không phải là lựa chọn của nhiều player. Havik không phải là một lựa chọn của nhiều player. But I guess sometimes you can go the opposite way, where we saw there was a bit of a confusion in the first match, where there was, you know, one too many coaches, the admin had to step in, because they obviously didn't know, right? They hadn't done this before. But I feel like that, in a sense, almost achieved the opposite, where you're not getting that relief. It's like, oh no, what's going on? What have I done wrong, kind of thing, you know? And you know, it's why they say offline is a different beast entirely. Now, you know, không thấy pro player nào chơi đối kháng bàn phím. Ui giời ơi bạn ơi, ở đây nhiều anh em chơi game đối kháng bàn phím lắm. Thể luôn. Nhiều lắm, quá nhiều luôn. Ôi, có vẻ tôi thấy trên màn hình tôi đã thấy có sự xuất hiện của Johnny K rồi. Không biết là có test nút phát nữa không? Kìa, button check thôi mà. Có vẻ ổn đấy, đánh luôn rồi. A lot of the Johnny players, they have other characters and they're just going to the Raiden as a preference, I suppose. Because we definitely saw a lot of Johnny Cage in the pool play. Like a lot of Johnny. Chủ kênh không thấy để mã QR thôi, địt mẹ. Ngồi xem giải để mã QR vô duyên này, thôi. Bỏ. Ngồi xem giải để mã QR đấy không được. Anh em muốn ủng hộ thì vẫn có thể ủng hộ nhé. Tôi vẫn để dưới mô tả thôi. Mà tôi không để trình hình trên màn hình đây. Let's go vào trận đấu. Johnny Cung Lao Goro, let's go. Rồi à, khởi đầu một combo tốt đến từ Boki. Rồi setup bộ, mix up tốt này, e combo F12 đặt pan luôn cho cẩn thận này. Ném mũ. Rồi Thịnh ném mũ, Thịnh đai kích cậu Goro, Thịnh không bị lừa, Thịnh B3. Thịnh cố gắng đỡ, Thịnh cố gắng B3, Thịnh overhead, Thịnh BF2 lên, Thịnh combo đan to. Ôi Thịnh phây đồ bolo luôn. Thịnh này không phải là Thịnh mà tôi quen. Combo chết luôn đến từ Thịnh. Round đầu tiên cho Thịnh. Hello anh Hậu, quỷ cung lao. Ây à. Ôi à.
Nó tốt nhưng mà breaker bạn này. Thò cái chân ra. Ai à, thò cái chân vớ vào bẩn. Xin nhẹ cái combo, ép bổ lại, cút vào góc 309. Over lại ăn overhead rồi. Xin nhẹ phải tầm. BF2 đâu? À thôi. Reset để back row. Ok cũng được. Đi về YouTube. Ấy. Break rồi combo đấy. Nemo. Ok đi mẹ YouTube. Đi mẹ YouTube cái nhỉ. Anh em chờ tí. Cảm giác hôm nay Thịnh matchup rất đỉnh nha. Đấy, Thịnh đánh hay quá, làm lag luôn cả YouTube này anh em ơi. Chết rồi. Nhưng khác không phải là Thịnh mà chúng ta hay chơi. Thịnh đánh hay quá, làm lag luôn cả trận đấu anh em. Đấy, nhưng mà Thịnh thua mẹ round đấu thứ 2 rồi. MK1 chỉ PS5 thôi anh em ơi, PS5 Xbox Series X cả PC Switch thôi. Ấy à, B3 D1 D3. Ui ạ, D3. Lên combo thôi. Ôi Thịnh biết combo này anh em ơi. Thịnh biết combo này. Thịnh đang có lợi thế. À không, Thịnh đã không có lợi thế về máu. Grab, strike throw. Ai à, giáp là tốt. À, nhưng mà đéo có Goro. Ôi giời, ăn panic ngập mặt rồi. Thịnh đánh cái này chết rồi. Tôi tưởng Thịnh có vẻ lên tay lắm nhưng mà không. Thịnh đã làm tôi thất vọng mãi luôn. Round đầu tiên này, game đấu đầu tiên này cho Karimani. Làm phím mấy phím mu BF cảm giác bấm dễ hơn. Tùy anh em. Tùy anh em bấm quen như thế. Ôi giời, Shadow Kick là tốt đến từ Karimani. Ai à, cảnh sát cơ động. Cảnh sát cơ động vai 280. Cạch. Ôi giời, combo đam to. Đây quên mất từ đây. Tôi quên mất. Đây ok. Thịnh thắng à? Ôi Thịnh thắng anh em ơi, Thịnh thắng. F2 bật ra meter lên 1 B2 3 1. Ok, vào góc 326 Shadow Kick quick cap luôn. Nè mũ này. Nè mũ tốc, nè mũ rồi thôi có gì đâu. Ôi dạ thôi xong panic gặp mặt rồi. Ok, đồ đó combo đến từ Karimani. Ấy à, Amo là tốt. Quỷ cung lao. Không có FB. Overhead, reset. Tele. Úi rồi thôi. Thịnh đánh hay quá. Và panic cái nắp pan rất là hay đến từ Thịnh và tỷ số là 1-1. Không còn những pha đai kích. Đây không có những pha đai kích đấm vào mắt khán giả của Thịnh Nguyễn nữa. Thay vào đó những pha xử lý combo mẹ trên cả tuyệt vời. Thịnh đang team view đánh hộ tuyển thủ. Ui 276 Karimani. Ôi cộng Stacker đến chết 360. Thôi xong BF2 1 2 1 tạch gọi Goro. À hết Goro rồi. Chưa có Goro. 212 save. Ấy Shimi pressure B3. Thôi xong rồi. Hey. Round đấu chỉ cho Karimani. Nàng đánh hay thì khen hát mà đánh lỗi không bất ngờ gì vậy. Ui giời, hay quá. 291 D1 plus Jimmy và back row. Giữ mũ rất lâu luôn.
Ném mũ tiếp này. Làm gì? Ném mũ tiếp. Ui, rất lỏ đến từ YouTube. Ui, rất lỏ đến từ YouTube. Rất là khó chịu đến từ YouTube. Tôi tua lại vài giây nhé. Em phép tua lại vài giây. Ném mũ này. Đài kích. Đài kích như Thịnh Nguyễn. Mà đây đúng là Thịnh Nguyễn mà. BF2 xếp cộng overhead là không được. Đến cái D1 rồi. Ui, đài kích là bậy. Ui, thôi xong rồi. Thịnh đánh thế này thì chết rồi. F12 nát pan 2-1 dành cho Kanimani. Boki had all that meter. Boki had Goro ready to go. I'm going to sit at full screen. I'm going to throw the occasional Lao hat, but I'm going to allow you to make the first move. It's probably going to cost you Let's go. resource. Johnny Cage. Shadow kick. Ôi, Shadow kick tele định thoát đi nhưng mà anti-air lòi mồm. 2-1-2. Rồi hay, áp kích là tốt. 1-2-1. BF2 luôn. Vào trong góc 387 nhẹ nhàng. Đấy, combo này. Đây mới chuẩn là Thịnh Nguyễn tôi biết này. Reset à? Ui giời, nát pan dùng luôn 2 cái meter lận ơi, lướt đi. Đấy, shadow kick là hay này. Jump kick. Jump ấy à. Parry là tốt nhưng mà không thể punish được. Ôi shit. Bấm nhầm vào mic. Grab, strike throw. BF2 ơi. Thôi, đuổi luôn Goro đi. Save. Định có vẻ không có D2 đến từ Kanimani, đến từ Boki. Ôi ra bình luận nghiêm túc nhá. Ném đi này. Throw đi. Mũ. Ôi, bật sao bạn này. Hey. Hey. Bỏ ra bạn này. Hey. Lốt điện thoại ở đây một NPC. Ném mũ này. F1. Ôi overhead. F124. Overhead. Lại ném mũ. Ui, đài kích là tốt này. Vào trận 2-1. Back throw. Mũ. Ôi launcher. Một ối à. 254. B34. Ôi chèn được vào gap là tốt nha. Cố gắng bích nhưng không thành. B3. Ôi già. Escape fail rồi. Không thể take throw được. Chờ nha, chờ tính nha. Quả này mà comeback được thì đúng là tôi rất là nể Thịnh Nguyễn luôn. Úi giời, tí bị anti-air. Ui, B3. Lùa 27 giây. D1 là tốt. B3 bấm hết B3 luôn. Over. Ôi. Amo shadow kick và 3-1 dành cho Kanimani. Can you imagine if Boki blocked that shadow kick? Can you imagine if he did? But I feel like genuinely there are quite a few rounds for Boki in this. Nói chung là đây không phải là Thịnh Nguyễn phiên bản tốt nhất, nên là đấy là lý do Thịnh thua. EA Sports, it's in the game. Just down ones, right standing 2-1s, like you're not really getting massive things from them, but they all. Lý do thua đây không phải Thịnh. Đây không phải là Thịnh mà chúng ta mong muốn. Kanimani found the answer, found at least a temporary solution in the moment, but advances through in the bracket on the loser side to get at least 4th place today. As that 4th place match, Kanimani will await the winner of our next game in losers, which we will be getting ready very soon. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị đến với. But it will be Axstar versus Foxy Grandpa. As Javier was able to defeat Axstar in the winner's bracket,
Bây giờ chúng ta sẽ đến với thế nào? Để tôi xem lại bracket. Ấy, bình tĩnh. Tôi xem lại bracket rồi. Chúng ta chuẩn bị đến trận đấu nhanh thua thứ hai, trận đấu giữa Arkstar và Foxy Grandpa. Em K9 giờ chỉ có mua key ngoài thôi. Và K9 giờ chỉ đi mua key trên mấy chợ trời ấy. Chỗ sơ cam. Hoặc là crack. Thế thôi, kiểu cách thế thôi. Cùng lao bị loại á. Nhanh thua mà. Thịnh về rồi. Thịnh về nhà rồi. Thịnh về rồi anh em. Đánh thế thôi. Giao lưu về chính mà. Giao lưu là chính đúng không? Hợp lý. Đánh giao lưu cọ sát được đấy. Thịnh vào được top vào được top 8 là căng rồi. Kinh không? Thịnh Nguyễn vào được hẳn top 8 anh em. Cầm con bài cung lao Goro kinh vãi đái. Nhưng mà đánh giải có khác nhỉ, thấy đai kích cẩn thận hẳn. Đấy, nó giải đai kích cẩn thận, không đai kích bừa luôn. Nhưng mà trả training chơi nghèo. Đúng. Đánh nhảy đấu bài với nghèo. Đánh toàn dấu bài nhảy xong rồi đai kích random. Ném mũ linh tê linh tinh. Đấy. Nó giải đánh chắc tay thế. Thì lúc đấy mới lộ ra con thú. Con thú bên trong mình. Con thú bên trong mình, con quỷ bên trong mình. Thôi, có vẻ chúng ta thấy màn đến màn trận đấu rồi. Có vẻ lại Kitana cùng lao. À không, đây là đang test nút thôi, không có gì cả. Chúng ta lại đến với kèo đấu Arkstar và Foxy Grandpa. Tôi nghĩ sẽ lại là một kèo Reiko. Reiko đi với ai đấy, hoặc là có thể là Darius, hoặc là Striker, hoặc cũng có thể là, còn trong trường hợp của ông Foxy thì cứ mạnh dạn là Kitana. Kitana cùng lao. Mẹ cái riêng ông Foxy thì mẹ chúng ta không cần phải bất ngờ làm gì à. Đấy, Kitana biết ngay. Kitana cùng lao thế thôi. Làm gì được nhau ở đấy. Công thức chiến thắng rồi cứ làm thế thôi. Công thức chiến thắng rồi. Ô. Kitana Cyrax á. Ôi. Mày là nhiều bài thật. Này là e lên xong rồi cho Cyrax vào xoay à? Sẽ e lên làm xoay à hay là vui đấy. Ê. Cái này vui đấy. Combo xoay hay là bắn ném quạt xong rồi bất ngờ bắn lưới, hoặc là setup bom. Lại cung lao này. Lại cung lao này. Mẹ bảng điện tử lừa quá. Bảo rồi, cái những cái gì mà lên những cái gì mà tinh túy nhất của Kitana mà cung lao phải giữ nguyên, làm gì có chuyện bỏ đi được. Đấy, bây giờ thì Arkstar làm nào đối phó với con Kitana cung lao mất dạy này đến từ Foxy đây. Thế kìa, anh Phong bảo tập đi kìa. Em chưa biết là Jack tóm được cái chỗ nào kìa. Kenshi Jack khổ ấy. Em thấy cái Kenshi Cyrax rồi khó vậy. Trông hơi phiêu lưu. D24, D1 này. Nemo. Chúng ta đến đây với một trận đấu rất mệt mỏi nữa đến từ Foxy. Thật sự luôn đấy. Cứ một bên ném quạt, một bên ném phi tiêu. Một trận đấu rất mệt mỏi. Trận đấu này tôi sẽ để anh Hiển bình luận. Anh không biết bình luận gì. 1-1-2. Tiếp tục là những pha bắn trượt. How would the backwards cap protect him from projectiles? Would you, look, if you're going to get hit in the head with a throwing fan, would you wear it forward? No, but would you want the bridge? You'd rather have a hat or no hat, right? Con mẹ mày nữa. Hat or no hat, though, that's my question. Bố mày xin về đây. Exactly. By the way, time out. Now, what I wanted to Cây vãi lồn. This
Game bắn súng. Bắn súng hết luôn. Mẹ cha nó đi, cay vãi luôn. It's definitely it's forcing the matchup to be played in this fashion, and that is what the Kitana Lao team does. It absolutely slows things down to a halt because that's what Kitana, I mean, especially this team particularly, is able to really make the most of. You know, Kitana, she has long range buttons. They're very good. Thôi. Bình luận đi, tất cả diễn biến trận đấu là đang trên màn hình các bạn. Đấy, tất cả diễn biến trận đấu trên màn hình đó. Rasby. Smoke one way. Anh em cho xin quả smoke one way không? Mẹ, YouTube nó đang phản đối trận đấu này rồi. YouTube đang phản đối cái trận đấu này rồi. Ôi 1-0 mẹ rồi. Một phong cho Foxy mẹ rồi. Thôi. Có lẽ là Foxy chuẩn bị rất nhiều trận đấu này. Đi vậy thôi tôi trước đây chúng ta không xem lại tại sao lý do Foxy thắng nữa. Quá mệt mỏi rồi. Nhưng cái tôi sẽ không muốn xem lại đâu. And he's doing well. It's not like Reiko doesn't have the answers. You know, it was a slow 2 rounds, but it wasn't like. Xem khó chịu quá hồn. Xem bực mình quá hồn đấy thề. Ô tổ. Injustice 2. Ôi nó bực mình éo chịu được. Kìa anh Phong bảo chú sang Twitch live đi kìa. Twitch có quảng cáo anh ơi. Twitch mẹ dính quảng cáo em. Có vẻ cái ông bạn Asta này cũng nhập cuộc rất nhanh nhỉ. Đấy. Đây em sang Twitch nha. Đây quảng cáo iPhone 15. Các bạn phải hiểu đến cả Reiko nó không còn thèm lướt vào ôm vấn đề. Ôi đi vậy là đầu tiên trong đời anh thấy né được comment grab của Reiko ấy. Nó anti e, nó dùng cái e grab. Nhưng mà Foxy ông né được. Ít con mẹ. Ai lìn đéo hiểu. Even though all 5 Ninja Stars hit, it really not that bad for Kitana. No, not particularly. Not I mean, yeah, 77.50. That is a lot of damage for a default meterless projectile to do. But again, because it's all high, and then the second you get hit, break. Trung bình một trận đấu ở MK. Hai luôn lại còn set. Lại còn set trap. Bất lực quay lộn. Một sự bất lực đến từ Axstar. Rồi đã quá nhập cuộc rồi nhưng mà from a damage side, Foxy's still winning the range battle, but it's not hopeless. Mẹ mày, Ketchup còn phải bảo hopeless. That life lead is significant enough that he spends the rest of the round trying to catch. Well, I'm going to say it. I think chung là nguyên nhân thắng của trận này là bởi vì Foxy cũng khá là nhiều fan nên là ông ấy ném thoải mái. Đấy, khá là nhiều fan. Reiko has a higher damage projectile. Ông ấy ném thoải mái mà. Fan ném thẳng này, Kitana ném has nghiêng. more of a means of hitting it for the chip, right? Because she has the mid ones, the low hat to make you respect. Reiko's combo damage can be high with Striker. Trung bình một giải đấu chuyên nghiệp của MK. He's hitting anywhere between like high 200s to like at most mid 300s. Striker's not going to improve Reiko's damage, but he's going to give you a few more avenues. Có cách nào có counter á? Oniman nếu bạn biết chơi. Hoặc là phải cố gắng học né hết. Chứ Oniman nếu biết chơi hoặc là cũng phải cố gắng mà tập né hết. Chứ không có cách nào khác. Và bạn có thể chơi như tôi, Kenshi DF1 cộng hoặc là Kenshi BF1. Ôi địt còn mẹ Twitch. Mẹ xem cái giải đã cáu rồi lại còn như này nữa.
The sheer existence of that D1. move, because that move didn't always used to be here. This was a new move to Kitana with the launch of the game. Yeah. If she didn't have that, she would struggle a lot more. Địt cụ Twitch. Thôi, đây tranh thủ nhé, tranh thủ chờ. Tôi đang chán xem kèo đấu này. Kenshi đi với Sub-Zero. Đấy, bật giáp Sub-Zero lên. Thế thôi. Nên là... Đấy. Đi con nào gặp Sub-Zero được đấy, đúng. Nhưng mà... Sở mốc cũng được em ạ. Sở mốc. Sở mốc. Random tele à? Tele né. Không, cái BF3 cũng né được tối tay mà, né được hết. Em biết mà, nhưng mà có ai đủ nhanh để làm được cái trò đấy không thì mới là câu chuyện khác. Với cả nó hơi mạo hiểm lắm thôi. Hoặc là Samsung cách để trị một con Zoner nào con Zoner khác hiệu quả hơn. Đấy không, nhưng mà cái này nó còn là câu chuyện là quen tay không nữa đấy. Đấy, Akstar đang cố gắng bắt nhịp trận đấu nhưng mà hết Peter rồi. Xem trận đấu bất lực quá là hồn thể đi. Tôi chán rồi, nếu muốn xem nữa lại lag cũng được. Xem trận đấu bất lực quá hồn. 40 seconds on the clock, enough to... Oh, and again, Striker comes in, takes it on the head. Chán vãi hồn đi, phải xem trận đấu. Xem cay dái thực sự đấy. Cứ bình tĩnh nào em. Đi. Thì em xem cái trận... Look away from this one. Oh dear. Oh dear. It's apple juice. Don't worry, it's apple juice. Thôi, chúng ta đã biết ai là người thắng rồi. Phải trả là gì luôn. Rất tố xích. He's something. Đèo bắt tay vào đây. Bắt tay luôn. But Foxy Grandpa advances forward now to fight. To be honest, I think Foxy versus Kanamani should be quite the match. I think so. Kanamani Tôi sẽ không muốn bình luận thêm về trận đấu này. May quá trận đấu này đã kết thúc rồi. Both Johnny and Raiden can fight Kitana well. So chances Tôi cảm thấy rất may mắn vì kèo đấu này đã kết thúc. So I definitely think that's a match that we should see be most likely a bit more competitive. But to me in that, it just looked like Foxy was much more prepared to play at that point. Đấy. Quả Kitana sắp quả Kitana cung lao này mà vô địch được cơ thì mẹ mới đáng chửi. To say most players don't play at that speed. You know what I mean? Most people will be aggressive, they'll look to go in, hit combos, do whatever, right? Because a lot of characters are built around that. But every now and then you do just get a team or a player who just prefers to slow it down as much as possible. You know, every fighting game has characters that allow you to do that, and there are always players who really thrive with that strategy. Install replay, đây rồi. Chúng ta đến replay của một chút replay ở 3 cặp đấu rồi. 2 cặp đấu nhanh thua. 2 cặp đấu nhanh thua trước. Đây, cặp đấu của nợ ở đây. Cái cặp đấu mà tôi không hề muốn có replay tí nào. Địt cụ Twitch. Anh em chờ tí, chờ vài giây. Không lag nhưng mà vấn đề là tôi cũng đéo biết vì sao. Tôi cũng không biết vì sao. Là nó tại nó xoay. And sometimes that can be harder for players to adapt to. Yeah, because way more players play hyper aggressive and in your face than the opposite end. So your access to that style of play is a lot simpler. Chúng ta đến với trận đấu tiếp theo. Trận đấu nhánh thắng. Chúng ta đến với kèo đấu ở nhánh thắng nào. In my opinion, the best Scorpion in the world right now, bringing this character to new heights versus Tekken Master, a living legend, the man that single-handedly back in the day put the Middle East on the map. See detail. This was the MKX days. Tekken Master này còn work to give còn vote mẹ ai thắng in the NetherRealm scene a spotlight for once. And so many years later now we have so many other players from the Middle East that are amazing even here. Chúng ta sẽ đến với trận đấu gì predict gì đây. Chúng ta sẽ đến với kèo đấu giữa Javier và Tekken Master. It was an upset in my opinion, but it is what it is. Tekken Master here to try and khó take vậy. it all the way. Biết đâu. We have the newcomer. Đang test nút rồi, đang test nút rồi. I mean newcomer to offline. This is his first offline. Theo như tôi thấy thì có vẻ như là ở cái ngày thi đấu hôm nay sẽ kết thúc nhanh hơn bởi vì chỉ còn top 8 thôi. Mẹ nó để top 16 thì đẹp nhỉ. Hay là do ép thời gian cho mấy môn khác nữa.
chắc là ép thời gian cho mấy môn khác nữa. Chờ chút. Sao mẹ mà đục mờ này. Ok. You're not really going to be ready for a Scorpion of this caliber, you know, because it's hard enough to find a dedicated Scorpion player to train against in general, but he is just so with it with the character. It's almost like when you talk about the kind of like Natara effect. Okay. Can be played so differently by a lot of people. Let's go. Ta đến với chuẩn bị đến với trận đấu giữa em Javier và Tekken Master. Có vẻ là Scorpion và Baraka rồi. Javier chắc chắn chơi Scorpion, không thể khác được. Chúng ta đang có chuỗi thằng với nhân vật chúng ta yêu thích thì tội gì chúng ta phải đổi. From an experience standpoint, but Javier has clearly shown by being at winners finals that just because this is his first. Vào trận đấu anh em, chúng ta đến với trận đấu chung kết nhanh thắng. Let's go. Ôi, vừa bà đã có một combo. Tekken Master lên combo. Tốt này, 371. Nhà bom. Ôi, Michael Duck là tốt nhưng mà cái F3 đấy chỉ là cái F3 stacker thôi. Ôi rồi ôi. Điểm 1. Rồi. Ôi, vẫn liên tục bị dính projectile. Để có ô cái trick. Hơi chịu khó chung với lũ anh em nhé. Ây da, tele. Interburn. Xoay striker. Tốt. Né là tốt. Né là tốt. Hay, Spear. Pha trao đổi là tốt đến từ Javier. Bắt được tình huống bắn project của Tekken Master. Overhead. Ôi rồi ôi. Ôi rồi ôi. Chắc cú luôn, hit confirm, né được stand một hit confirm fatal blow luôn. Tỉnh. Vừa đỡ được pha ném bom của striker đấy. Vừa gây được sân thương tốt lớn lên đối phương. Round đấu tốt, round đấu xứng đáng cho Javier thôi. Hai, ôi, lên combo nam to rồi. 2-1, sạch. Rồi, back throw. Ném bom. Cố gắng cướp lượt nhưng không thành. Rồi, cặp D1 là tốt. Ôi, khối lướt này là không tốt nha. Chúng ta có tỷ số đều trong cặp trận đấu này. Hay quá. 1-1-1. Ôi. Hay quá. Xoay. 2-1-2. Ok, D1. D2 luôn cho cẩn thận nha. F3 xoay. 2-1. Ui, cú 2-1 bị whip rồi. Whip vào được tốt. Ném bom 2-1 rồi, lên combo rồi. Rồi, xin nhẹ một game đầu tiên, vừa đủ sát thương luôn. Đó là game 1 dành cho Tekken Master. Đấy, Baraka vẫn mạnh mà anh em. Đấy, chúng ta phải công nhận điều thế. Baraka vẫn mạnh. A lot of Baraka players kind of immediately jump ship, and Tekken Master is not one of them. You know, still believes in this character, still wants to bring him to tournaments, and with Striker, definitely looking worth it. Well, that wake up didn't hit anything besides Striker, but it did get Javier out of a bad spot, so
Nào. Neutral, giữ neutral, giữ neutral. Cố gắng giữ neutral. Ôi. But thing is, Tekken Master isn't even going totally ballistic. He's just using Striker to cover everything. He's using Ôi it à. for, like, safe jumps, Đi ba sau đó xoay, bất ngờ luôn. Hay, tận dụng gap là tốt này. Xoay này. Xếp. Nice catch again. Very much been willing to go for that challenge. If you miss time 11. Striker or F3 Striker. Lại xoay Striker đậu. Xin vào Striker, ok, cộng nào. Tele Meterburn. 30 giây. Ôi. Lao lên luôn. Jump attack jails completely. So you've got to show so much respect to it. However, the big fours. Ôi, của Rebel là không tốt. Ôi vâng. Convert Pok sang DF2. Kinh dị. Lại ném bom này. Lại Pok tiếp. Tốt này. Lướt tốt. So you actually get a lot of mileage from it, and we're seeing Javier. He's getting clipped for blocking the standing force. So I actually wonder if he's trying to force block, and it's just getting caught out. Rồi tính Backthrow rồi, bạn vào góc. Do we get a safe jump off the throw? Yes, we do. There it is again. Good reaction onto the Xoay. Javier. And a flawless block once more. Ui da. Trận tụ gap là tốt nha. Tekken Master is not letting Javier get anything. Micro Duck là tốt. A big read on that grab though, and that's a full combo for Javier in return. We're gonna end that into impressive damage. The down one on wake up. Hay, wake up là tốt này. One thing Tekken Master's been using loads of in this matchup, low profile, the down 4 for example. Hay quá. Scorpion's only mid is point blank. He has range on things like ui rồi lính overhead tiếp. Everything else is going to get disrespected by Baraka vẫn là một cái thế lực gì đấy, mặc dù đã bị nớp sát thương nhá. Baraka vẫn là một nhân vật rất tốt để chơi. Thế với anh em luôn. Mặc dù bây giờ tất nhiên là bây giờ không đi với Sarak nữa thôi. Sarak bị dìm, bị nớp thảm quá rồi. Bây giờ đi với Striker đẹp này. Vẫn còn save. Ôi, Flashbox là tốt đến từ Tekken Master. Có lẽ Javier thực sự rất khó trong kèo đấu nhanh thắng này rồi. Lại DF2. Lại là 2-1 này. Ok. Save. F3. Bấm hết string luôn. D1. D1 sau đó strike throw. Chưa bao giờ lỗi thời cả. Ôi giời, cố gắng tele. Nhưng mà pha react tốt của Tekken Master của D2. Bom này. Projectile. D3 ném bom nhưng mà cả hai đều không tới. Ôi, react tốt. Đề nghị dừng ngay cái quả cố gắng tele EX ấy đi nhá. Xoay Striker. Lại tận dụng được gap rồi. Hãy. Nãy giờ Tekken Master cho thấy rằng mình rất hiểu con tướng Scorpion này. Rồi bị dính mic rồi. Tôi thấy khó lắm rồi, khó quá cho Javier rồi. Lại ném bom, ai tận dụng gap là tốt nhưng mà Tekken Master có 3 meter. Ôi thôi. Ôi. And finds the cleanest 3-0 and a grand finals position. Nói chung là kèo đấu này hơi chênh lệch. Cái cách mà Tekken Master chơi cho thấy anh ta hiểu matchup như thế nào. Thực sự anh đã rất hiểu Tekken Master, quá hiểu cái matchup này, tận dụng rất tốt mấy pha gap để có thể reversal punish. Xem chúng ta cùng xem lại replay nhá. Scorpion cách dễ nhất là gì? Đôi khi là chúng ta cái cách chơi Scorpion dễ nhất đôi khi là Spear. Đôi khi là Spear random nó lại là thành công. Thật đấy anh em.
But what does that leave him with? Javier. I feel like Javier was going through the Scorpion playbook the entire time. You know, like death spin into striker grenade, teleport to try and find something to get some advantage. Whiff punishing with standing too, you know, just anything. Nhưng mà sao tôi vẫn cứ có không có cảm tình tốt với cái quả D1 trong DF2 nhỉ? Thẻ cay vậy đấy. Johnny đó cũng lao thôi, cũng lao striker. Hai con đều ngon nhất, đều ngon. Nhưng mà thấy nhiều anh em vẫn thích dùng lao để mix up hơn. And there's only 4 players left. We're going to find out which of the other 3 is going to join him. But before we do so, and we set up our next final set of matches, I'd like to remind you all about some official Mortal Kombat stuff. Thôi rồi ơi, em cảm ơn. Lại nữa. Quảng cáo. Quảng cáo. Vẫn cứ là quảng cáo. You can check it out here and just get hands on if you want to learn this game. It's a great time to do so. There is DLC on the way. We've just had Omni-Man, we've just had Tremor. We have more DLC. Tôi sẽ tranh thủ hồi đọc chat bọn này em ơi. Cannot wait to put Sectorum together. Of course, it's not just Blood Pressure. on some official merchandise. Go to WB Shop. Beat Foxy with Scott. Get your hands on whatever tickles your fancy, really. You can find it all over there on the website. Have a look. Maybe you'll find something you like. Pick it up. Can anyone give MK1 on Steam? Baraka bottom 5, bắp him. Another break. Set up our final stretch of matches. The highest caliber remains to be seen, and it's killers only from here on out. Chuyên nghiệp phải như thế này chứ. Ném mũ rác rưởi. Check lại bracket anh em nhá. Bracket cho chúng ta cùng xem lại nào. Ngó lại qua bracket tí. What good would your death accomplish? Inspiring future generations to oppose you. Ở bracket hiện tại chúng ta đang là đây, chúng ta còn tầm tương này thôi, còn tầm 4 tuyển thủ thôi. Đúng không? Đâu? Đúng 4 còn 4 tuyển thủ thôi. Chúng ta sẽ còn trận bán kết nhánh thua và trận chung kết nhánh thua. Và sau đó đấy là chúng ta sẽ đến với trận đấu chung kết tổng. Và tôi sẽ phổ biến qua cho anh em luật này nhá. Nếu như người trên nhánh thua, người từ trận đấu từ nhánh thua đi lên đánh trận chung kết tổng mà người đó thắng 3-0 ở lượt đầu tiên, người từ nhánh thua thắng 3-0 thì cái kèo đấu của chúng ta, cái trận chung kết nhánh tổng của chúng ta sẽ có một cái luật, đó là luật reset. Có nghĩa là người từ nhánh thua sẽ phải đánh 2 cái, người từ nhánh thua sẽ phải đánh 2 cái BO5. Đấy, người từ nhánh thua phải đánh 2 cái BO5. Đó. Nếu như thắng cái BO5 đầu tiên, người từ nhánh thua thắng thì chúng ta sẽ có reset, là phải đánh lại cái kèo BO5 đấy. Còn nếu mà người ở trên nhánh thắng rồi thì họ chỉ cần thắng một cái BO5 thôi là họ vô địch. Đấy, đây là luật của mấy giải đấu đối kháng có từ rất lâu rồi. Tôi phổ biến lại cho anh em nào chưa biết. Scorpion với Goro hay Striker cái nào ngon hơn nữa? Mình nghĩ là Striker. Là mình vẫn đang dùng Scorpion Sector này, nhưng mà mình nghĩ là hiện tại Striker đang là khá là ok. Có để đổi cameo cùng là con khác là không? Không. Không mẹ, cái đối kháng ban pick gì? Đối kháng ban pick quái gì? Đối kháng ban pick quái gì đâu anh em? Đây anh Hiển giải thích ở đây, người nhánh thắng, nhánh thua phải thắng một lần để kéo người thắng về nhánh thua ngang hàng, rồi sau đó trận thứ hai mới cùng bậc để phân thắng thua. Đấy. Đấy nó là cái luật như thế rồi mà. Thế mới bảo là thế mới gọi là thế thì cái người ấy, cái công sức giành chiến thắng của cái người ở trên nhánh thắng ấy, đấy mới gọi là có lợi thế cho họ. Họ mất công họ đánh ở trên nhánh thắng để họ có thể vào được chung kết tổng trước rồi, cũng phải có tí lợi thế cho họ chứ. Đấy, bình thường mà anh em.
Chứ mẹ mày thằng thua rồi. Chứ mẹ cái thằng thua rồi thì mẹ lên đòi đánh ngang hàng với thằng mất công để thắng mấy trận thì làm sao được. Mẹ đánh ông vào được nhánh trận chung kết tổng phải vất vả. Không cố thắng được, thua thì đương nhiên là phải chấp nhận là phải chấp nhận là đi con đường nó gian khổ hơn chứ. Second Master vô địch rồi. Anh Hậu chắc cú đấy. Thực ra em cũng đang nghĩ thế. Trong Second Master đánh khắc bọt lắm. Không khắc bọt mấy ông còn lại không. Nhưng mà em sẽ muốn xem là nếu mà Foxy có thể chơi cái kèo Kitana Cum Lao mà đến được chung kết tổng thì cái kèo đấy nó sẽ như thế nào. Cái kèo giữa Second Master với Foxy đánh như nào. Thực sự ấy, ai đó hãy khắc chế cái kèo đấu này đi. Đấy, cứ hiểu đơn giản là anh em cứ hiểu đơn giản là mình mất công mình giành chiến thắng tất cả các trận để mình đến là trận chung kết tổng rồi thì đương nhiên mình phải được lợi thế. Mẹ chả nhẽ mấy thằng thua thì nhẽ được ngang hàng mình không, làm gì có chuyện đấy. Mấy thằng thua nhánh thắng lại xuống nhánh thua đi lên sao lại có được lợi thế như thế được, không có đâu. Thế mới bảo mẹ phải cố lên được nhánh thắng là thế. Hello everyone and welcome back to Ultimate Fighting Arena 2023. Anh em chưa bảo như là muốn dùng thể thức playoff mà ở dưới càng phải đánh nhiều trận vô địch đúng. Cái lật reset BO5 có hơi khổ cho ông nếu không. Khổ gì? Things have been wild, and the last few matches have been nothing short of bringing forth just some great content. Reset bình thường mà. Yes, it really has, and we have some fantastic clips here, as you are going to see, with one of them showing the clutch nature of Boki here. Now, Boki, quite a bit of a surprise here, had a little bit of a life deficit, but brought things back immediately from Kanamani's relentless offense during this tournament. Đã bảo rồi, anh em nhé, nếu mà không muốn xuống nhánh thua thì cách tốt nhất là gì? Cố mà thắng hết đi. Đấy, thì không có chuyện reset đâu. Đấy. Bởi vì cái cách làm luật, cái thể thức như thế, bởi vì cái game đối kháng nó không phải là tốc, cái thời gian của trận đấu đối kháng nó cũng không phải là nó dài đến mức như là mấy game MOBA. Nên là nó làm thế cũng là một phần để kéo dài cái giải đấu một tí. Với cả đấy. Chứ làm gì đến anh em nghĩ thế mẹ. Giả sử mà mẹ cứ phát lại luôn mẹ giải đấu hết nhanh với đái thể. Còn nếu không muốn reset thì đừng thua thôi. Tốt nhất là đừng để thua. Thua thì phải chịu. Arguably, the favorites will probably win this right now because he has been running a train. Rio, relentless, non-stop machine. I expect anything less from him. With that said, I think we're wrapped up here, so I'm going to pass it back over to our wonderful commentators so we can continue with our matches. Đúng rồi, ông nhánh thua đã thua một lần rồi thì ông ấy phải chịu bất lợi đấy. Phải có gặp tí bất lợi đấy chứ mẹ. Tự nhiên ông nhánh thắng, ông ấy thắng một mạch phát đến chung kết tổng luôn. Thế xong mẹ bắt ông ấy đánh kèo chung kết tổng BO5 đầu tiên, mẹ tự nhiên thắng luôn. Chúc xéo cho vô địch luôn cho ông nhánh thua, mẹ không công bằng, bất công cho ông thắng. Với cả LOL nó là LOL đánh một trận đấu nó thì một trận đấu nó kéo dài hơn đối kháng rất nhiều. Đấy. Đối kháng anh em đánh nhiều trận được mà. Anh em cứ lò bỏ trắng răng. Như trong MK này trận mỗi nếu cứ giả sử là đánh hết mẹ 3 round, mỗi round 90 giây đi, gọi là 270 giây. Chắc chắn là không đến mức đấy được. Trừ khi đối phương của bạn là Foxy Rampa.
Nhanh, một trận đấu đối kháng nhanh mà. Nên là đẩy là bình thường. Không thể so được với bên MOBA được. A big thing is that I think a lot of players unanimously agree that Johnny Cage has like a slight advantage over Kitana. Đấy, rồi. Chúng ta sẽ đến ngay với trận đấu tiếp theo, trận đấu giữa Canimani và Foxy. Let's go. While in between that, do as much range damage and hit and run as you can. So there's the immediate. I'm gonna get in. Low hat. Rồi hay. Hãy đánh bại. Làm ơn hãy đánh bại được cái con Kitana cung lao mất dạy này của Foxy đi. Hay này. Sweep. F3. Ôi da, Stacker lại thoát đi rồi, không có chuyện đấy đâu bạn ơi. Ôi, không được rồi. Tự nhiên ông lại ra mũ trước rồi ông mới ra Shadow Kick. Bây giờ hay, Amo là tốt. Rồi. Check. Không có hết, không có. Ném mũ. Ôi là round đầu tiên cho Foxy. Amo là tốt. Ui, tele đi không thành. Không biết là phải bấm nhầm không hay là có chủ đích. B24. Nhầm kích. Rồi 112. Amo là tốt. Nhưng mà nãy giờ tận dụng mấy pha Amo thôi thì hơi khó. Khái niệm một game cho Foxy. Teleport cooldown until it comes back fully, which means no low hat, or if you do use a low hat, you're going to be without it for quite some time because you just lose that fast cooldown. It is one very unfortunate input mistake to have, and I'm very lại cả AC ấy ông hiền này. Unfortunate for sure. Well, the question is, game one already. The question is, how does Kanamani fight back against this? Because obviously, you know, caught trying to whiff a button, trying to press. That's where the Foxy's going to take a favorable trade there. A lot of the meter is being spent on cái D2 trade với cái mũ đã ra lời hơn rồi. Counter. With another shadow kick. But very uncomfortable. Strike throw. Kanamani does not look comfortable in this match. Tôi vẫn đang thấy là sang Johnny rồi có vẻ vẫn chưa ổn. Jump back fan, the late one. So much meat is being spent on these shadow kicks that when you get hit, you've got nothing to break. Now the +3 of the 1-1, Foxy knows that. Back up into the mid, tries to challenge it with a button, but a well-placed mid there from Kanamani. Couldn't quite pick up from that low hat, however. Didn't commit to that one either. A throw, looking pretty good here. Okay, just a little bit more. Sub-Zero, Sub-Zero. Hay quá, sút vào mồm Kitana ấy. Kanamani says absolutely not. Round on the board. Again, it's always a question of how long can you keep Kitana in the corner though, even if you have her here. So only a matter of time before they're going to look. Lại strike throw tiếp đến từ Foxy. Always been prone to go for like if that forward setup was quote unquote the wrong direction, right? Normally the throws in that instance will be trying to throw you towards the corner. Úi giời. It leaves you full screen. Để hai luôn. Đừng cẩn thận. Also big down two there. Ơi, hay. Oh my goodness, the combo from đỉnh của Chop. Was really cheeky. Rồi, back grab tiếp, cút vào cong. Hai ông ngồi giữ mũ với nhau. Ê, nhưng mà thề nhá, cái lối chơi này của Foxy nó nhàn chỗ đó nhá. Mr luôn đầy. Mr của Foxy luôn đầy ấy thề. Zone mà. Úi xồi ôi. Cố gắng parry bằng FB nhưng mà không thành công. Ôi, Shadow Kick là tốt. Ủa? Ui giời ơi, 2 lần bị ngắt FB rồi. Ơi, hay. Mất break. Ui rồi ôi. Mẹ nó còn như thế này thì thoát kiểu đéo gì. Low hat xong rồi up fan hết. 365. Ném. F1. Lâu này. Rồi, strike throw tiếp. Lại mũ.
Trade tí chip down mà không có gì cả. Hay à. Đấm nút là bậy đến từ Foxy. Ôi hay. Thôi xong. Ăn chơi một ép Camille thôi, cút. Một đều. Đấy. Able to just cement himself a little bit more, make the most out of the up close pressure. Rồi. That's 2 games in a row. Foxy has stolen the first hit bonus away with a fan before the low hack. Hay. And the parry has been such a constant answer for so many of this all tournament. Hay quá, Napan. Vào góc đây. Overhead. Lại là strike throw, take không thành công. So many players would try and throw you into the corner there. It's almost a free tech. Ôi hay. Parry is just never ending. Cứ parry là xin nhẹ một ít máu. Lại ném này. Bấm hết. String. Hay. Punish bằng shadow kick. Xin nhẹ punish. Ôi giời. Ui. May nhá, cú D2 đấy chưa bị punish. Ôi giời. D2. Cố gắng whip. Straight. Lại ném. Sweep. Cộng 2. Không ai bấm. Strike throw tiếp này. Ui, để F2 đi thẳng vào con mắt tôi, ngon quá. Bố quạt này không giòn. Bố quạt này không giòn ơi. Strike throw rồi. 2-1. 2-1-2. Không có up block. Ui giời, giờ thì có up block rồi. Set up nhưng mà shadow kick cả. Ui giời ơi, trade với mũ thì không đẹp. Ui, shadow kick là tốt. Lấy combo, mất break không? Ok, nhưng mà chắc là Foxy. Ê, đủ đam không? So Foxy might not actually have a chance to use them. Actually, wait, is that dead? Actually did it 550. Excuse me. All right. Này thì không break. Này thì không break này, bố xin. Này thì không break. Good. Either way, that's a lot of damage. My goodness. 550. That does put Kanamani in the lead in the set now. Rồi lại nghỉ uống nước. Anh em từ từ uống, làm hơi nước á. Rồi vẫn cười nói. This could be Foxy's last chance here. It was a really convincing first game, but after that point, it's Kitana đang meta vụ zoner ấy. Because it's been more about the up close, very, very much so. It's been less about not being able to get in, because you're gonna get in. Johnny Cage cannot be zoned out, especially if you're playing Johnny Lau. Like it's just a matter of time when take throw. Take là tốt. Lại ném. Hay. Amo là hốt, xin nhẹ cái first hit. Thôi xong. 207. Lại là strike throw. Tốt. Lại là thoát đi. Cái câu chuyện đây, khi mà gặp một tướng rush down khỏe như Johnny thì rất khó để Kitana có thể zone. Hay. Ơi, ơ kìa. Bắn đi thế à? Plus frames. A little bit of patience there from Kanamani. It's a matter of time, delayed throw, another one, but again, Johnny Cage, a low hat and a dream. Hay, shadow kick. And made the hard call. Break. All on a breaker. But you have to be careful. Hay, Amo. There it is. The low hat being the most satisfying video. To stop. But the problem is, if you don't throw low hat, Johnny Cage is just going to walk his way in instead at no cost. Lại xin nghe cái overhead. Before, Johnny Cage is definitely a character that can fight Kitana, right? Especially if you've got that 300. But it's just that shadow kick, it's so fast that EX Cộng 2.
Ok. Wow, trong góc TD. D1. Hay em bu. Ai à. Hay. Mì lá. Rồi, xong. It's going to be it. Foxy Grandpa out at 4th. Kanamani taking it. Moving on now to Nghe tôi thề chứ bây giờ tôi mới thấy khán đài vỗ tay to một tí. And that is Kanamani as we were hoping to see in this top 8. You know, we have to remember, even though he is inexperienced in the offline tournament realm. Đấy, và cơn ác mộng của chúng ta đã bị hóa giải rồi đấy. May quá. Được hóa giải bởi Kalimani. Úi dồi ôi. Tại sao mình gửi tặng thằng em cốc nước chanh bình luận cho ngọt giọng. Vợ tôi ngủ rồi nên anh em kênh chat không còn được nghe quả giọng nam thần của tôi nữa đâu. Ahihi mặt cười. Em cảm ơn anh Hiền. Em quên mất không tắt cái đấy đi. Có những thứ tắt rồi nhưng mà có những thứ quên chưa tắt. Đi. Anh em chờ tí. Lại mất con cụ màn hình rồi. Quên chưa tắt cái đấy đi đủ mà. Nó tưởng tắt hết rồi. Ôi rồi lại quảng cáo. Biết ngay mà. Ôi à, thấy màn hình đi cô chưa? Đấy. They're definitely going to want to get that rematch against Tekken Master, but you've got to wonder if you're Tekken Master and you're watching in this crowd. Anh em chờ tí. Feeling pretty good, right? Oh shit. Tekken Master is going to be confident that there's no two ways about it. Decisively defeating both of the players on stage right now. However, always a chance that next. Các cụ chờ tí, các cụ chờ tí. But they don't have a lot of time to do that. Bình tĩnh. Mẹ ơi. Ông Hiển làm phát mẹ ơi, sập luôn cả màn hình. Địch mệnh. Sợ hãi. Ông Hiển làm phát mẹ sập luôn màn. Sợ thật. Ghê gớm. You know, for those of you watching that might not be aware, that is the MK Pro League. Pretty much, it is the World Tour, as they say, where there's a leaderboard of points that you attend pro competition events, and as you place in the higher end of things, you win points. And the highest point earning players are invited to the World Finals later in the season, where we then obviously crown a champion. So prize money on the line, as there is a prize pot given to all the pro competition events so far. But again, if you're talking early season, it is those points that these players are wanting to obtain. Đồn đình cũng là một lối chơi mà anh em được kỳ thị vậy chứ. Thì biết nó là một lối chơi rồi, nhưng mà gặp nó trong game đi thì biết khổ, nó chịu được. Gặp trong game đánh khổ vậy đấy. Well, we're just closing up our button checks here. Very soon we'll be jumping into this losers finals. Nóng đấy à? I'd like to thank everyone that's tuned in. Mẹ mới sắp tháng 12 đấy mà nóng thế. Hopefully you have enjoyed the show so far. Has been quite the story. You know, we have 2 new players, and certainly not new to Mortal Kombat, but new to this environment. And the veteran lying in wait in grand finals. You know, ultimately, is it going to be the new blood or the seasoned veteran? It's a story as old as time in competitive games, isn't it? Especially with new installments of games. I think there's a reason we're talking about it so much here at this tournament, because I feel like half the bracket is like first-time players. Rồi chúng ta đến tiếp nào. Trận đấu giữa Kalimani với cả MK Javier đúng không? Tí được Tekken Master cầm Reiko Striker. Ui dồi ôi. Em sẽ không muốn nghĩ đến đâu. Dồn chúa. Thế đúng là đúng là nghỉ game đấy, nghỉ luôn là vừa. I've got to say shout out to the UFA, all the staff that have been running the brackets, keeping things good, of course, production crew, keeping a good show to watch, and of course all you lovely folks at home for watching. And I hope you're enjoying yourselves, as this has been a really good top 8 so far, and a great demonstration of what International Mortal Kombat 1 is currently. Yên tâm là, nhưng cơ bản là có lối chơi, mình thấy đẹp mắt, mình thích, tất nhiên sẽ có lối chơi theo kiểu
developing the game. Sẽ có lối chơi giống kiểu như kiểu người ta gọi là gì à? Phản đối kháng ấy. Kiểu đấy. Bình thường. Game đối kháng nào thì cũng ít thì nhiều thì cũng có zone thôi, kiểu gì cũng có thôi, không thể khác được. Hay à, thì combo đam to dành cho Javier. 28. It would be shocking if it was the other way around. How the players are undoing the lower health bars. I don't know how they're managing that. Regardless, the important thing is losers. Xoay striker. Javier off to a pretty decent start here. Ooh, letting the 2-1-4 rock. Kanamani not ready for that final hit. I guess most of the time you are going to be so ready for anything into death. Tận dụng lợi thế tay dài của 2-1. B3 luôn. B3 luôn, thế là xong. Ấy, 1-1 cộng D1 cộng tiếp này. Sweep tốt. Rồi xong rồi. 326 xin nhẹ phải ít máu. Ây à, straight cameo rồi. Xoay còn cameo mày nhé. Animation dash của Johnny rất mượt nhé thầy. B3 lấy bom này. Lửa. Cheeky little bit of extra damage right now, but a significant comeback required. The question is, how do you obtain it? The 2-1 didn't believe. The 2-1 was overcommitted to. The spear whiffs and you're dead. Yeah, the problem with spear is that it's such a good combo tool for consistency, but if it whiffs, bọn này game thủ chuyên nghiệp quan tâm số đẹp đâu, đúng rồi. Cơm áo gạo tiền mà, quan tâm gì, quan trọng là đến lúc mình đánh giải mình cũng sẽ có như thế thôi. Cứ vào đánh giải biết ngay mà. Đẹp hay xấu thì vào giải cứ có chức vô địch là được. Anh em cứ ai nói này nói kia nó vẫn đánh cái thôi. Thế là công thức để nó vô địch rồi, kệ thôi. Đừng chịu thôi. Back grab cho nó striker. Back grab. No tech to be had on the opposite end though. Javier's going to take that 120 damage. Ôi da, lên. Hit confirm, full combo thôi chứ còn sao nữa. Còn meter mà thì lên full combo thôi. Ấy à, F3 là chuẩn nhưng mà 2-1. Lại B3 và striker ơi là cút ra xin nhẹ cái ammo. Ui. Úi rồi hay. Ơi thôi. Này. Đừng có cố. Cố mà build cái ngôi sao đi. Đấy, ăn ngay đòn. Ôi. Tele không tốt. Combo trong góc 340. Nhà mũ này thôi. Ôi, drop combo. Nhưng mà vẫn là ép được break của đối phương. 1-1 cộng này, vẫn cộng này. Để bom ra. Trao đổi. Ui, hay. Cú mày có đắc rất hợp lý nha. Xoay chip damage. D2. Kanamani's been doing that quite a few times this top 8 actually, just a raw uppercut. 4, ôi. Just want to get some decent damage, you don't have to worry about cameos. Striker is on the cards, of course. Let's go. Another break from Javier. Not what he wanted to break that low hat, but I think if anything, just to make some space. But still, back to the wall he is. Bật sao rồi. Oh, that was cheeky. Kanamani tried to get away. Bật sao rồi nhá, bật sao rồi. Làm đi. Javier's not letting him. Làm đi. Ui rồi bật. Massive whip punish. Okay, come back. No resources for bar, but Striker is there. Tôi đã chờ một pha hey. Oh my goodness. In mid. Nhưng mà forward dash, absolute fearlessness from Kanamani. That was crazy. So Javier had a massive advantage. Forward dash. So if you do a second spear in a combo, quá nhanh. You just get thế là xì nhẹ. Lên nhẹ một combo xong. Một đều. To build so much space, like 3 back dashes, and Kanamani just woke up with 3 forward dashes. It's a button. Shadow kick là tốt. Xì nhẹ cái first hit.
Xoay striker. Này, Liverpool lại là ngon. Lại back. À đâu, strike throw thôi, không có gì cả. Anti. And the forward dash, well, I guess the command dash into an anti-air for Kanamani. Starting things off pretty well here. Waiting for the low poke. Down three is going to totally whiff. That's just going to be advantage Johnny Cage because he's đi một grab này, đi một grab này, đi vào góc này, đi một grab của chúng tôi. Bỏ đi bạn ơi. Ok, straight. Hay. Lại bị thêm một pha nữa là Michael Duck tốt. Read đối phương tốt đến từ Kanimani. 2-1-4 ném mũ vẫn là cộng này, D1. Ép được góc rồi thì cứ thế mà làm đúng công thức thôi. Ném mũ sau đó D1 cộng. Ôi rồi ôi, quả bom của striker nó xuất hiện đúng lúc quá. 340. Lại ném tên lửa, ném bom và B3 này. 2. Tốt này. Naspan là tốt. 2-1. D1 này. Strike throw. Nào. Cố gắng lợi dụng lợi thế tay dài để... Ôi! Mất ammo. Và ammo break tốt. 2-1-4. Ôi giời. Úi giời, nhưng mà cái áp lực của Johnny là quá lớn đi. 2-1 dành cho Kanimani. Chúng ta đến với có vẻ đây sẽ là match point cho Kanimani. Second Master đang chờ ở chung kết tổng. Ôi, 350, đúng rồi. FAM. Ôi, cộng, overhead. 1, 2-1. Lên thôi. Xin nhẹ. Ít nhất phải hơn 300. Đấy, 328. Ui rồi ôi. À. Wow. Cancel. Wow. Aileen outplay tất cả luôn mà. Wow. Bắt tem. Hello boy nha. Ôi, hey. Did not believe it would work. Ai. But really, I mean, Shadow the kick. odds are stacked in the favor of Kanamani. That Johnny Cage, 2-1-2. Ôi thôi xong rồi, tôi thấy thôi back grab và rồi xong. Nó vẫn phải bấm fatality pháp mà. And there's one more match left to go of this whole tournament. Nhà này không có Sonic không? Giải này ở châu Âu mà. Không phải game thủ châu Mỹ nào cũng ra được đây như là Gearger. Không phải game. Đây là giải châu Âu mà. Sonic Mỹ rồi. Mẹ Ivan. And for one final time today, we must repeat the point and beat broken records. The young new prodigy versus the experienced veteran. Can you get a better story to finish off this? Chúng ta sẽ có kèo đấu chung kết tổng. Không biết là có phải là hơi vô vọng không, nhưng mà YOLO. Second Master đối đầu với Kanimani. Chúng ta sẽ có kèo chung kết tổng. Khá đáng chờ đợi. That is something that Javier can be proud of. Let alone the fact that this is his first entry into major offline Mortal Kombat. Cùng xem lại một chút replay. Javier, it was wonderful seeing you. We thank you for coming, and we appreciate the fact that you took a character like Scorpion of all things and took it almost all the way. Nhưng mà cái việc mà Javier dám trung thành với Scorpion để lấy đến được cái đây là đã rất là thành công rồi.
because again, it's such a story, right? That Scorpion loyalty paying off in droves. Of course, third place, but not bad at all for a performance like that. But of course, that now leaves us with one final match. Of course, we are. Rồi, chúng ta còn trận đấu. Finishing off today, as we have one match to go at UFA, this pro competition offline major. Chúng ta cùng đến với chuẩn bị đến với trận chung kết tổng thôi anh em. We are in Paris, France, and we have been playing fighting games all weekend long. Những người đánh Raiden quá. Cơ bản là Raiden bây giờ thì Raiden bây giờ có con khác ngon hơn rồi, ngon hơn Raiden. Có những nhân vật khác ngon hơn Raiden. Bây giờ có setup, có cái setup Raiden với cả có cái setup Raiden Kano ấy, nhưng mà cũng không được thành công cho lắm. Trận đấu đầu tiên, mấy trận đầu tiên ở trong top 8 ấy có ông đánh mà, nhưng mà không được thành công cho lắm. Với cả cái tầm này tôi nghĩ Raiden cũng dễ bắt bài. Đây rồi. Tekken Master is consistency personified. Is Baraka, of all characters in this top 8, is Baraka going to win? But again, we talk about it. It's not. Okay, so Baraka was nerfed in the patch, right? Ra đến chung kết tổng rồi anh em ơi. Super good before, but the only real change he got was damage scaling. Obviously, synergy with Cyrax took quite the hit, you know, for the traditional way you were playing. Now, if you still play Baraka Cyrax, it's, you know, I mean, I still play him. I do like a lot of self-destruct, but you're not playing him the same way, right? He took the character Striker and still making it work. Kanamani, on the other hand, we're looking at whatever character he thinks will get the job done, whether it's going to be Johnny Cage. Hãy đi từ từ, ngã bây giờ đi từ từ thôi. Run thế. And of course that Raiden with the Kano. Đi từ từ run thế. I remember Kanamani. Again, I know we're repeating ourselves a lot. A very young player and inexperienced in the offline space. This is his first ever offline major appearance and second place minimum. Grand finals waiting to face off against Tekken Master. Đã có một trận đấu giữa một người dạ dày kinh nghiệm và một trận đấu của một người không có nhiều kinh nghiệm cho lắm. Nói chung là còn non trẻ. And the Raiden just couldn't get the job done. I think it was just a combination of things. The big one was that Tekken Master was just so comfortable in that matchup. Has run hundreds of matches. Đây, chúng ta có vẻ hôm nay chúng ta sẽ kết thúc chúng ta sẽ kết thúc khá là nhanh ấy. Let's go. To just be ready for everything you can throw at him. And if you're throwing at him a top tier thing, you know he's done the homework, you know he's labbed it, and you know he's ran that match many a time. But of course, he himself been playing the Baraka Striker almost exclusively, I think, in today's top 8. I think, in fact, yeah, I think we've only seen the Baraka Striker. But again, like I was saying before, Baraka got nerfed. Nghe nào, check máy, check tay cầm, các thứ. Ổn chưa? A lot of commitment on block into making stuff safe, you know, helping you kind of plow your way in. Striker is doing all of that. You could do a similar thing with Kano, but the Striker grenades are mid explosions, which really helps with the ability to get combos on here if they go for a trade. Để xem cái quả kèo của anh hậu có diễn ra không nhé. Để xem có tí Draco với cả Striker không. Thế thì chịu. Có cái đấy thì chịu. And Striker is that cameo. It lets him play the way he is. So even though Baraka worse than before, yes. Còn với Kalimani chắc vẫn sẽ cố gắng đánh cái kèo Baraka, đúng không? Chắc là vẫn đánh Johnny. Chắc là test nút đúng không? Tôi nghĩ là đang test nút. Không, chúng ta đi đấm nhau. Giờ này có được dùng controller theo mong muốn không đấy? Mình thấy theo như mình để ý nãy giờ thì có vẻ là không người anh em ạ. Tay cầm vẫn vứt đấy, bởi vì mấy ông đi lên mấy ông cũng cầm tay cầm đâu. Tay cầm vứt đấy. Thế nên mới có chuyện ngồi test nút một lúc mà. Thế nên mới có chuyện ngồi test nút các thứ một lúc xong mới vào trận. But that's it, it's a lifeline, right? Kanamani lost earlier, so he's got to put Tekken Master through. That's the way it works. It's why we get one player from winner's side, one player em from thấy vẫn vứt trên bàn đây rồi.
Mà chắc cũng tùy, ông nào thích cầm đến thì muốn cầm đến thì cầm, ông nào tay không thì thôi, thì cứ đến thôi. Chắc tùy. Chắc tùy tuyển thủ, em đoán thế. Đây rồi, chúng ta sẽ có Baraka, Striker và Johnny và Kung Lao. Game này mẹ xài hitbox hơi, em nghĩ hơi khổ, không đến mức phải dùng hitbox. It's Tekken Master with Let's the go. Baraka Striker and Kanamani with the Johnny Cage and Kung Lao. Tekken Master starting off strong, but instantly a full combo for Kanamani. Now this is grand finals. This is the last match of the tournament. It has all come down to this. And by the way, Tekken Master literally started this game. Thì chi tiết đấy em không để ý kỹ. Ôi thôi. Chứ mẹ đánh mấy giải kiểu này phải quen tay chứ mẹ làm gì có chuyện dùng tay cầm ban tổ chức được. Mình cầm riêng hết chứ. Ôi ôi, West Punish. Hay. West Punish này. Could go in the favor of Johnny Cage. A beautiful throw tech there from Kanamani. The quick rise doesn't want to extend to Striker. Now Johnny Cage. Ôi giời, anti. I know you can say this about a lot of characters because Johnny Cage is so good right now. Một round. The taunt to get the hype meter ready to go. But Johnny Cage is all right against Baraka. That 6 frame down one. You're going to be able to get a punish on the overhead, punish on the back one too. Right, there are a few things that you're kind of used to just staying minus than that. And even though it's only a down one, it gives you enough advantage for Johnny to rồi bật sao lên rồi. Bật sao lên rồi. Có cậy được block không? Chưa cậy được block. 11. Ôi rồi ôi, whip punish. Không có tí hay nào ở đây cả. Striker. Ai. EX nut punch luôn. Ê, không whip được. Shadow kick nó gọi có mũ theo. Ok. Striker. Mày nhá, mày quả thò chân đấy không bị whip. 2-1. Overhead. There's a reactionary block on the overhead. Cancel. No, it does not. Biết ngay mà. Tekken Master backs off to the perfect range to punish the dash. Oh, there's some matchup knowledge right there. Remember, the fatal blow, it's a parry on startup, but he can dash out of it. The range that Tekken Master was standing at covers all options. Perfect. Hiểu game mà, hiểu game quá rồi mà. Hiểu ông này làm gì mà. Hay quá. 3-9. D1. A free side switch. We'll see how long that lasts versus Johnny Cage though. Thôi. Good choice. The grenade. And there's the parry. Letting it go. Tries to stay safe, but that chase down of Johnny Cage. Chắc không phải sớm vào anh em đánh vui vẻ thôi. Chắc vui đánh off stream thôi. It's not deterring Tekken Master. He knows the parry threat is there, but he's not going to freeze up his game. Ôi à, back grab này. No, we don't. We save it. 2-1. Mẹ mà một ném mũ cộng. Now this is looking good for Tekken Master. Got the Mud break. At least had the break. Already Shadow kick. With punish with the grenades. That's not good for Kanamani. Because even chip damage here could be dangerous. Thôi. Ui, chip damn. Ui. Punish. Tekken Master playing it as safe as possible at the very end there, knowing all he needed was to slowly chip away at that last little bit of health. Doing all these options covered by that striker grenade. Perfect use of the cameo. Game 2 now. Tekken Master. Lượng tính về stand 2. Ôi. D2 punish là tốt. Straight là lời. Trao đổi có lời nhá. Striker. Mix. Ôi rồi, punish. Cố gắng Stacker F3 này. Grab. F1-2. Sắp lâu. Ấy, ngũ này. Ui giời ơi. Với cả E DF2 ok. Thôi. Mất break. Ơi, overhead không hợp lý. Tí toi. Punish một cái ném mũ. Low head. Lại low head tiếp. Mix. Break, mất break. Tekken Master mất break rồi. Ôi, thôi.
Còn vớt là ngon. Hay quá. E1. Ê, hay, Shadow Kick có ammo. 2-1-4 vào trong góc này 2,5. Úi giời, wake up luôn. Wake up xong gọi luôn striker cho chắc cú. If your back's to the wall, it's kind of safe to do wake ups because Striker will throw those grenades at a range that you can't really hit Striker out of them because he stands off screen when he does it. Kanamani backing off. Now this is what he wants. Have that like neutral. Overhead. Đấy, biết ngay mà. Biết ngay cái quả mồi ấy mà. Overhead ném bom. Ông thử D1 hộ tôi cái thôi. FB luôn. Ông thử D1 hộ tôi phát nữa thế nào. Nhờn. This is why you have to be disciplined though, because the one time Kanamani didn't punish with just a down 2, look at how much damage he took. 475. Gần 500. Has to be careful. Shadow Kick là tốt. Ui. An absolute nightmare if it gets blocked. Phúc rất dài nhá. Ôi rồi thôi sao. Strike throw 2-0. 2-0 on Kanamani. One more for both Tekken Master and Baraka to win this latest pro competition stop. I mean, Tekken Master, chúng ta đến gì nhỉ? Championship point. Championship point cho Tekken Master thôi chứ còn gì nữa. Every time he makes his Let's go. way in or does something dangerous, Striker is covering it. Ôi giời ơi, cú. Cái đấy không hợp lý. Ơi. Nhưng mà cái này thì hợp lý này. 1-1 lên combo rồi. By Striker lướt F1 và 2. Ok. A good start here for Kanamani. A little bit shaky here for Tekken Master. Lại ném hũ. Normally pretty on it with Cầm those hết string này. combos. Hay, low starter. Back one. You want to press something? Back one. EX down forward 2, mate. Give it to me. Alright, there we go. So much of it, and the Striker on the end, keeping it gapless, going for the stab instead. Ôi dạ, parry. Ôi, không kịp. To give Kanamani anywhere to squeeze out a way back into this set, and again, just slowly but surely. Tech throw là tốt. There's a crucial escape though. Now we've seen the damage. This is definitely kill territory for Kanamani, but that breaker always a problem. Thôi, tao xin mày. Bố mày biết ngay mà. Tao bảo mày rồi thôi. Cứ làm cái trò đấy. Championship point dành cho Tekken Master. He will take that trade all day, and he tried again to go for an uppercut in that instance, but just too tight of a window. Mẹ bị một lần rồi không biết đường mà chừa. Cứ cố cancel. Rồi. Có combo rồi. An opportunity, an opening for Kanamani. What are we going to get from this? A sweep, backing off. Okay, jump kick with Nemu. D1. Dashing grab. Kanamani, those throws have been pretty paramount this entire top Rồi, 8. lại điều trò. Đọc tình huống cứ phải gọi là tởm thôi rồi đến từ Tekken Master. Này thì lâu hết với chúng tôi này. Bỏ ra, take throw. DOT. Ôi, nhưng mà gỡ gạc lại từ Kanamani. Kanamani vẫn cố gắng dãy dụa trong kèo đấu này. Ôi, còn vớt rồi, thôi xong rồi. Ném bom chúng là xin nhẹ cái combo luôn. Đam to 365. D1 là tốt. Lại xếp rồi. Thôi xong. EX. Mất break là khó rồi. Mất break là khó cho Tekken. Cho Kanamani rồi. Ơi. Back grab. D1 là tốt. Chặn được cái stand 2. Ôi thôi. Tekken Master là nhà vô địch của UFA 2023 thưa anh em. Nào, đi mẹ em này. Baraka lives. That is the story being told. The striker pairing working so well the whole time. The veteran takes it today, but of course we got to give shout outs to Kanamani for an unbelievable set. Chúng ta phải nói gì nhỉ? And for an offline major debut. Chênh lệch đẳng cấp. Thế thôi. Chỉ có thể nói như thế, chênh lệch đẳng cấp quá.
Master, a legacy that started in MKX, is continuing not just in one game, 2 games. Who knows how many at this Clearly point? as many games as he wants to play. Because remember, it's been a good few years since we saw Tekken Baraka vẫn là số 1. It has been quite a while since we got the chance. Baraka vẫn là cái gì đấy không thể xem thường được. I'd say a good couple of years at least. I know, and it's not through lack of trying. Baraka vẫn là một thế lực. He just hasn't had the opportunity to, but now with the rise of the new era MK1, Tekken Master back to full form. Đấy, anh em cứ làm như Tekken Master, đi đánh giải như Tekken Master thôi. Cứ thắng hết không sao đâu. Từ từ bạn ơi, ở lại trao giải đã, bình tĩnh. Từ từ, ở lại trao giải đã. Đi đâu vội vàng. Ở lại trao giải đi. Vội thế. And is always consistent. It was Tekken Master. And here we are, a few hours later. Nói chung là trận vừa rồi Kalimani làm mấy pha xử lý nói chung là non tay. Nói chung là nó vẫn là non kinh nghiệm. Còn Tekken Master thì mẹ Tekken Master thì mẹ đúng là thể hiện ra rằng mẹ bố mình kinh nghiệm đầy mình đấy. Cả hai pha FB cancel đều bị bắt bài. The real thing, the mid grenades, and that's pretty much all we saw. You know, from Tekken Master was có một pha con vớt sang ném bom đấy. Ông nó đê một phát, ông lên ăn full combo, thế là xong. Giải bao nhiêu không để ý. Chắc có mấy nghìn thôi, mấy nghìn đô. Rồi. And we shall one by one award those. Chúng ta đến với lễ trao giải đây anh em. Tonnerre d'applaudissements pour Video Games Yo, s'il vous plaît, les gars. Video Games Yo, unbelievable talent, repping the UK, doing a phenomenal job. Up next, it's Gur. Đây, bắt đầu trao giải đây. Such a legend. VGY top 8. And I'm sure there were plenty of people at home. Je suis désolé, les gars, c'est pas sérieux ce qui se passe. En tout cas, à la 5e place, venu tout droit Boki next. Boki. I'm so happy Boki made top 8. Nói chung là đây là những người anh em theo kiểu gọi là mặc kệ meta tôi vẫn chơi những con tướng tôi yêu thích đấy. Đây là gọi là mặc kệ meta rồi. Tao thích con gì tao cũng chơi. Tao chơi rồi. In 4th place, DMM Foxy. Vẫn cứ là DMM Foxy. And it grows daily. And the Katana. Katana making top 4 at a major. Not too shabby. Oh, but speaking of characters though, Scorpion. The Scorpion of the game. Dám cầm Scorpion mà lên được top cao này là cũng quá kinh rồi. Doing it for character loyalists everywhere, but of course we got to talk about Kanamani. Kalimani top 2 của chúng ta đây. Second place losing only to Tekken Master. Kanamani looking good. No longer cuối cùng chúng ta đương nhiên rồi. Đây nhà vô địch của chúng ta đây. Master, however, is the Tekken grand Master. champion, the man of the hour, the Baraka, and just decided, you know what? It's time for me to win again. Oh, such a deserved first place as well. One of those players that always brings it no matter what. Đây rồi, cúp đây, UF đây đây. There we go. Người ca tổng giải thưởng với anh. It's been a good few years. Trong cái cúp như vẽ về. You know, because he's always so reliable. And you know he's always going to play at the highest level of whatever he's doing at the time. Cúp làm chán nhỉ. New characters, whether it's characters he's working on himself, always so much to expect, and of course, doing the Middle East scene proud as always. What a top 8 this has been. I've had fun. Have you had fun? Chắc chủ yếu giải này chỉ tính điểm thôi. Lại tích điểm anh em, năm sau đi đánh anh em lại đi tích điểm thôi. So even getting into top 24 was difficult, let alone top 8, and then the top 8 was a bloodbath in its own right. Cứ mấy giải đối kháng tiền thưởng khó mà được cao. I'd like to use this opportunity to thank khó mà được cao được. Tắt điện sớm đây.
I don't know what happened to the light. We're gone. October's gone. It's not Halloween no more. Regardless, we'll continue. I'm going to pick up bật cái đèn lên, cảm ơn. I'm not going to lie. I don't even know if the show is still live. No, we're going to keep going until someone in production taps us on the shoulder and says, "You're talking into a camera, you idiots. We've been offline for 10 minutes." He's not distracted, so I'll finish what I was saying. Thank you everyone for tuning in over the weekend. Cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi buổi theo dõi giải đấu Ultimate Fighting Arena ngày hôm nay. Đó, tôi xin phép ổn ở đây anh em nhé. Cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi. Chúng ta sẽ cùng nhau theo dõi tiếp những giải đấu tiếp theo cũng trên kênh Hoàng Béo. Mỗi khi có giải to hoặc là có giải đấu có sự góp mặt của mấy anh em Việt Nam, tôi sẽ lại lên với anh em. Rồi, cảm ơn tất cả anh em nhé. Tôi tạm biệt anh em. Bye bye.